Bốn người vợ cùng bước vào một gia tộc quyền thế, nhưng chỉ một người được công nhận là chính thất. Và từ khoảnh khắc ấy, tình chị em hóa thành thù hận, con ruột bị đánh cháo, tà thuật được luyện thành, kéo theo cuộc báo thù đẫm máu suốt 24 năm. Ngay trước ngày bước chân vào hào môn, hai chị em ruột George và Tút Tim cùng được gả làm vợ của Khun The, một người đàn ông giàu có và đầy quyền thế. Nhưng khi hôn lễ còn chưa bắt đầu, lòng đố kỵ của Tút Tim đã bùng lên dữ dội. Cô ta sợ rằng người chị xinh đẹp của mình sẽ cướp hết sự sủng ái của lão gia, nên quyết định xuống tay trước để trừ hậu họa. Trên đường rước dâu, Tút Tim bí mật thuê một tên sát thủ mai phục. Chỉ chờ thuyền vừa cập bến, hắn lập tức lao tới tung một cú đạp khiến George rơi thẳng xuống dòng nước cuồn cuộn. May mắn thoát chết, George gắng gượng bơi lên bờ, nhưng tên sát thủ vẫn truy sát đến cùng. Trong cơn tuyệt vọng, cô liên tục nhặt lá cây, cành gỗ chống trả, song tất cả chỉ như châu chấu đá xe trước một kẻ quyết lấy mạng mình. Ngay khoảnh khắc lưỡi hái tử thần sắp giáng xuống, một bóng người mặc áo đen, đeo chiếc mặt nạ khắc ký tự bí ẩn bất ngờ xuất hiện. Người đó lạnh lùng ném một sinh vật kỳ dị lên người tên sát thủ. Chỉ trong nháy mắt, cánh tay hắn chuyển sang màu đen kịt, độc tố lan khắp cơ thể, rồi gã gục xuống chết ngay tại chỗ. Hóa ra người cứu George chính là bà vú luôn theo hầu cô từ nhỏ. Bà trao lại chiếc mặt nạ và căn dặn rằng muốn sử dụng bí thuật ngũ độc thì nhất định phải đeo nó. Khoảnh khắc biết chính em gái ruột đã nhẫn tâm muốn lấy mạng mình, George hiểu rằng lòng nhân từ của cô đã chết từ đây. Đây cũng chính là khởi đầu cho con đường hắc hóa đầy máu và thù hận. Trong khi George cận kề cái chết, Tút Tim ung dung bước chân vào phủ Khun The. Khi lão ra hỏi vì sao chị gái chưa tới, cô chỉ cúi đầu làm ra vẻ đau khổ rồi im lặng. Sau đó Khun The giới thiệu đại phu nhân Pin và nhị phu nhân Gwen. Đến lúc này Tút Tim mới chết lặng nhận ra mình chỉ là tam phu nhân chứ không hề có địa vị như cô từng mơ tưởng. Khi Pin hỏi George đang ở đâu, Tút Tim lập tức bịa chuyện rằng giữa đường gặp sơn tặc nên chị gái đã bỏ mạng. Khun The nghe xong vô cùng tiếc nuối, dặn Pin chăm sóc tốt cho tam phu nhân rồi rời đi. Vừa khuất bóng lão ra, Tút Tim lập tức lộ nguyên hình, vênh váo sai bảo người hầu. Nhưng chẳng ai buồn nghe lời cô, mãi đến khi Pin lên tiếng họ mới bắt đầu dọn hành lý. Tưởng mình vẫn là thiên kim được nuông chiều, Tút Tim ngang nhiên chạy lên tầng trên, lục lọi khắp nơi mà không biết đó là khu vực riêng của Pin và Gwen. Sự ngông cuồng của cô càng lớn hơn vì mang theo cả đống vàng bạc châu báu làm của hồi môn. Sau đó Tút Tim còn giả bệnh để gọi Khun The tới phòng, nhưng lão ra mải lo việc công nên chẳng buồn ghé thăm. Nghe tiếng mở cửa, cô hí hửng tưởng chồng đã đến, nào ngờ người bước vào lại là Gwen. Nhị phu nhân tốt bụng mang thuốc và canh tới thăm hỏi, nhưng đổi lại chỉ nhận được bát canh nóng bị hất thẳng vào người. Ngay cả nha hoàn của Tút Tim cũng cáo mượn oai hùm, lớn tiếng mắng chửi Gwen. Dù hiền lành, Gwen cũng khiến đám người hầu không dám coi thường bởi ánh mắt lạnh lùng đầy uy nghiêm. Biết chuyện, đại phu nhân Pin lập tức ra lệnh từ nay ai bệnh thì tự sắc thuốc lấy, không cần Gwen phải giúp nữa để tránh lòng tốt bị trà đạp. Đúng lúc ấy, Khun The trở về và dẫn theo một người phụ nữ khiến tất cả chết sững. George vẫn còn sống và chính thức trở thành tứ phu nhân của Khun gia. Nhìn thấy chị gái xuất hiện, Tút Tim trợn tròn mắt vì kinh hãi. Hai chị em nhìn nhau, không cần nói cũng hiểu rõ âm mưu của đối phương đã bại lộ. Khi người hầu vô ý làm rơi hành lý của George, cô lập tức quát dừng lại, không cho bất kỳ ai chạm vào chiếc hộp bí mật mình mang theo. Bởi bên trong chính là sinh vật ngũ độc cực kỳ nguy hiểm, cũng là vũ khí báo thù mà cô quyết tâm che giấu. Tút Tim chủ động tìm sang phòng George, nhưng chuyến viếng thăm ấy hoàn toàn không mang theo thiện ý. Đối diện kẻ từng muốn giết mình, George gần như không kìm được sát ý. Cô định mở chiếc hộp để thả độc vật trừng trị em gái ngay lập tức. May thay bà vú kịp thời ngăn cản. Sau phút giằng co, George cuối cùng vẫn nhẫn nhịn vì nghĩ đến công ơn dưỡng dục của cha, quyết định tha cho Tút Tim thêm một lần. Muốn tạo dựng quan hệ hòa thuận trong khuôn phủ, George đem chiếc vòng vàng quý giá tặng đại phu nhân Pin, nhưng Pin nhẹ nhàng từ chối. George tưởng mình bị khinh thường, song Gwen liền giải thích rằng Pin đối xử công bằng với tất cả mọi người nên chưa bao giờ nhận quà riêng của bất kỳ ai. Nghe vậy George cũng dần cảm thấy nhẹ lòng. Thế nhưng đúng lúc ấy, Tút Tim lại xuất hiện, buông lời mỉa mai rằng George mới đến ngày đầu đã biết nịnh bợ người khác. Pin không thèm đôi co, chỉ lặng lẽ quay người rời đi. Bà hiểu rất rõ vị trí của mình trong khuôn phủ không thể bị lay chuyển chỉ bởi vài lời khiêu khích. Còn từ đây, cuộc chiến ngấm ngầm giữa bốn vị phu nhân chính thức bắt đầu, kéo dài suốt nhiều năm và biến khuôn phủ thành nơi chất chứa âm mưu, độc kế cùng những màn báo thù đẫm máu. Không lâu sau, một người đồng nghiệp của Khun The mang đến tin tức chẳng mấy tốt lành. Vì thân phận và địa vị hiện tại, lão gia buộc phải đăng ký kết hôn hợp pháp với một người vợ duy nhất. Quy định ấy lập tức khiến Khun The đau đầu, bởi trong nhà ông đang có tới 4 vị phu nhân, ai cũng có danh phận, ai cũng từng được ông đối xử như nhau. Nhưng một khi chỉ được chọn một người để đăng ký chính thức, 3 người còn lại chắc chắn sẽ không cam lòng. Tin tức vừa truyền đến hậu viện, bầu không khí trong phủ lập tức trở nên căng thẳng. Kẻ nào cũng hiểu rõ rằng người được công nhận là chính thất không chỉ có danh phận cao quý mà còn nắm quyền thừa kế hợp pháp đối với toàn bộ gia sản của Khun gia. Thấy các phu nhân vừa mở miệng đã nhắc tới tiền bạc, Khun The tức giận quát lớn, tại sao các người cứ nhắc đến tài sản mãi vậy? Ta vẫn còn sống sờ sờ ra đây kia mà. Trong lòng ông, 4 vị phu nhân vốn chẳng phân cao thấp, tất cả đều được yêu thương và đối xử công bằng.
Nhưng cũng chính vì thế, những cuộc tranh cãi, ghen tuông và đấu đá trong nhà ngày càng khiến ông mệt mỏi. Giữa tất cả bọn họ, chỉ có nhị phu nhân Gwen là người thực sự thấu hiểu nỗi khổ của chồng. Cô vốn hiền lành, không tham quyền, không tranh sủng, chỉ cần cuộc sống đủ ăn đủ mặc đã cảm thấy mãn nguyện. Sự dịu dàng ấy khiến Khun The càng thêm yêu thương và sủng ái cô. Trái ngược hoàn toàn với Gwen, tứ phu nhân George lại âm thầm nảy sinh dã tâm chiếm lấy vị trí chính thất. Trong mắt cô, ba vị phu nhân còn lại đều là chướng ngại vật. Chỉ cần từng người một biến mất, toàn bộ gia sản và quyền lực của Khun gia cuối cùng sẽ rơi vào tay cô. Tối hôm đó, khi Gwen đang thu dọn quần áo, cô phát hiện thiếu mất một bộ nên vội quay lại khu vực phơi đồ tìm kiếm. Hóa ra lúc thu quần áo, cô đã vô tình làm rơi một bộ bên ngoài. Nhưng ngay khi vừa cúi xuống nhặt, Gwen bỗng nhìn thấy một bóng người mặc áo đen đang lén lút di chuyển trong bóng tối. Kẻ đó lom khom bắt những loài côn trùng và sinh vật độc nguy hiểm quanh khu vườn. Cảnh tượng quỷ dị khiến Gwen lạnh sống lưng, vội vàng quay người bỏ chạy. Tiếng động phát ra trong lúc cô hoảng hốt đã khiến người áo đen phát hiện, nhưng kẻ đó chỉ đứng im nhìn theo chứ không hề đuổi bắt. Sáng hôm sau, Gwen đem toàn bộ chuyện mình chứng kiến kể lại cho đại phu nhân Pin. Điều đáng ngờ nhất là nơi bóng đen xuất hiện lại nằm ngay cạnh chỗ ở của bà vú luôn theo hầu George. Cảm thấy sự việc không đơn giản, Pin và Gwen quyết định cùng nhau đến đó thăm dò. Lúc này, bà vú vẫn đang bí mật chế luyện những sinh vật bắt được từ đêm trước. Nghe thấy tiếng bước chân bên ngoài, bà ta lập tức thu dọn mọi thứ. Ngay khi Pin chuẩn bị đẩy cửa bước vào, bà vú đã nhanh tay mở cửa trước, khiến hai người mất đi cơ hội bắt quả tang. Bà ta bình thản hỏi họ đến đây có chuyện gì. Gwen vừa định nhắc lại chuyện tối qua thì Pin lập tức ngăn lại, chỉ thăm dò rằng thời tiết trở lạnh nên họ đến xem bà có thiếu chăn màn hay không. Bà vú đáp rằng mọi thứ đều đã đủ dùng, nhưng Pin vẫn nhất quyết muốn bước vào kiểm tra bên trong. Đúng lúc ấy, George bất ngờ xuất hiện. Tứ phu nhân lạnh lùng nói rằng bà vú thiếu thứ gì thì cô sẽ tự lo liệu, không cần người khác bận tâm. Pin không hề nhượng bộ, đanh thép đáp, đây là nhà của tôi muốn vào xem bên trong thiếu thứ gì cũng không cần phải xin phép cô. Nói rồi bà định bước qua, nhưng George lập tức giang tay chặn lại. Hai bên giằng co, không ai chịu nhường ai. Đúng lúc bầu không khí sắp bùng nổ, một nha hoàn hớt hải chạy tới, vừa chạy vừa la lớn rằng trong phủ đã xảy ra chuyện nghiêm trọng. Hóa ra tam phu nhân Tút Tim đang ôm bụng nôn mửa dữ dội, dáng vẻ yếu ớt như thể vừa ăn phải thức ăn ôi thiêu. Người trong phủ lập tức xì xào bàn tán, cho rằng cô có thể đã mang thai. Pin bình tĩnh bảo người hầu đi mời thầy thuốc đến khám, nhưng nha hoàn của Tút Tim đã nhanh nhảu dẫn sẵn một vị thầy thuốc vào phòng. Mọi chuyện diễn ra quá trùng hợp, khiến người ta không khỏi sinh nghi. Sau khi bắt mạch, vị thầy thuốc tươi cười tuyên bố Tút Tim không hề mắc bệnh mà đã có thai. Nghe tin, Khun The vui mừng đến mức không giấu nổi nụ cười. Không một ai biết rằng vị thầy thuốc kia thực chất đã bị Tút Tim mua chuộc từ trước. Toàn bộ màn nôn mửa và chẩn đoán mang thai đều chỉ là một vở kịch được cô dựng lên để chiếm lấy sự sủng ái của lão gia. Khun The cứ thế vui vẻ nhận tin mình sắp có con mà không hề hay biết bản thân đang bị lừa. Các phu nhân khác ngoài mặt đều chúc mừng, nhưng trong lòng đã bắt đầu nảy sinh hoài nghi. Riêng George không thể che giấu sự khó chịu trên khuôn mặt. Sau đó, Pin quay lại kiểm tra căn phòng của bà vú, nhưng bên trong đã không còn bất kỳ dấu vết đáng ngờ nào. Những dụng cụ dùng để luyện bí thuật cùng đám độc vật đã sớm bị bà ta mang đi phi tang. Kể từ ngày Tút Tim tuyên bố mang thai, Khun The ngày càng cưng chiều cô hơn. Không ai biết cái thai ấy hoàn toàn không tồn tại. Được chồng chống lưng, Tút Tim càng trở nên ngang ngược. Dù vậy, địa vị của Tút Tim trong phủ đã khác hẳn trước kia. Cô bắt George phải đứng bên cạnh George trà hầu hạ mình, chỉ cần có chút không vừa ý liền hất thẳng chén trà nóng lên người tứ phu nhân. Nghe tiếng động, Pin lập tức bước tới hỏi chuyện. Tút Tim thản nhiên đáp, không có gì đâu, tôi chỉ đang dạy dỗ một tỷ nữ không biết phép tắc mà thôi. Một câu nói đã đủ cho thấy cô ta ngang ngược đến mức nào, thậm chí chẳng còn coi George là một vị phu nhân trong nhà. Tất cả chỉ vì Tút Tim tin rằng mình đang mang trong bụng đứa con của Khun The nên không ai dám động đến cô. Pin lạnh lùng nhìn thẳng vào mặt cô rồi dằn từng chữ, nghe cho rõ đây. Cho dù cô có sinh ra 100 đứa con thì tôi vẫn là đại phu nhân của cái nhà này. Lời nói đanh thép khiến Tút Tim nhất thời cứng họng, chỉ có thể nghiến răng tức tối. Nhưng một kẻ nham hiểm như cô sao có thể chịu thua dễ dàng. Vài ngày sau, Tút Tim cố tình lượn lờ đến khu vực nhuộm vải do Pin quản lý. Nhìn những thùng thuốc nhuộm và vải vóc trước mặt, trong đầu cô lập tức nảy ra một âm mưu mới. Cô sai nha hoàn gọi Khun The đến, rồi bất ngờ ôm đầu, giả vờ chóng mặt, khó thở, bày ra bộ dạng như sắp ngất. Mục đích của Tút Tim rất rõ ràng, cô muốn mượn cái thai giả để gây khó dễ cho Pin. Nha hoàn thân cận hiểu ý chủ nhân, lập tức lao tới hất tung toàn bộ đồ nhuộm xuống đất, miệng còn gào lên rằng tam phu nhân không chịu nổi mùi ở nơi này. Chứng kiến cảnh tượng đó, Pin tức giận quát lớn, ai cho phép các người phá hỏng đồ đạc của ta? Tút Tim vênh mặt, không chút sợ hãi đáp, chính tôi bảo họ làm đấy. Có Khun The ở bên chống lưng, cô càng không coi ai ra gì. Quả nhiên, lão gia lập tức lên tiếng bênh vực, tam phu nhân đang mang thai, nàng ấy không thể chịu nổi mùi thuốc nhuộm nồng nặc này. Trước sự thiên vị của chồng, Pin dù tức giận cũng chỉ có thể nén lòng, ngậm đắng nuốt cay. Tút Tim nhìn thấy vậy càng thêm đắc ý,
hoàn toàn không biết rằng bí mật của mình đang dần bị phơi bày. Sau đó, nha hoàn của cô lén lút mang một vật gì đó ra góc vườn đốt bỏ. Hành động khả nghi ấy vô tình lọt vào mắt Gwen. Nhị phu nhân lặng lẽ tiến lại, đợi nha hoàn rời đi rồi dùng tay bới lớp đất phía trên. Bên dưới hiện ra một mảnh vải còn sót lại dấu vết kỳ lạ. Gwen lập tức mang vật đó đến cho Pin xem. Chỉ cần nhìn thoáng qua, đại phu nhân đã nhận ra đây là loại vải phụ nữ thường dùng trong những ngày hành kinh. Hai người nhìn nhau, sắc mặt lập tức trở nên nghiêm trọng. Nếu Tút Tim thật sự đang mang thai, cô tuyệt đối không thể vẫn còn xuất hiện kinh nguyệt. Cái thai mà Tam phu nhân khoe khoang bấy lâu nay hoàn toàn là giả. Đại phu nhân Pin lập tức dẫn người đến tận phòng đối chất. Vừa bước vào, bà đã lạnh lùng chất vấn, cô diễn vở kịch này lâu như vậy mà không thấy mệt sao? Ngay sau đó, một vị bác sĩ ngoại quốc cũng được mời tới để kiểm tra cơ thể Tút Tim. Nghe nói phải khám lại, cô ta lập tức hoảng sợ đến tái mặt, bởi chỉ cần vị bác sĩ này bắt mạch, cái thai giả chắc chắn sẽ bị vạch trần. Tút Tim liên tục tìm cớ từ chối, nhưng Pin kiên quyết tuyên bố nếu chưa có kết quả rõ ràng thì không một ai được rời khỏi căn phòng. Đúng lúc sự việc đang đến hồi căng thẳng nhất, Khun The bất ngờ xuất hiện, khiến kế hoạch vạch mặt Tút Tim một lần nữa bị gián đoạn. Tuy tạm thời thoát nạn, nhưng Tút Tim hiểu rất rõ bí mật này sớm muộn cũng sẽ bị phát hiện. Vì thế, cô vội vàng gọi tên thầy thuốc từng giúp mình làm giả chuyện mang thai đến để bàn cách đối phó. Sau khi đuổi hết người hầu ra ngoài, gã thầy thuốc lập tức đóng chặt cửa phòng rồi lấy ra một chiếc lọ nhỏ, nói rằng bên trong là loại thuốc có thể giúp Tam phu nhân điều dưỡng cơ thể và che giấu dấu hiệu bất thường. Không chút nghi ngờ, Tút Tim cầm lấy uống thử. Nào ngờ tất cả chỉ là một cái bẫy. Thuốc vừa xuống bụng, cô lập tức cảm thấy đầu óc quay cuồng, hai chân mềm nhũn, chưa kịp kêu cứu đã ngã gục xuống sàn. Đúng lúc ấy, cánh cửa bất ngờ bật mở. Một kẻ mặc áo đen xuất hiện khiến gã thầy thuốc hoảng hốt lùi lại. Người áo đen đặt một chiếc hộp xuống đất, từ bên trong lập tức bò ra một sinh vật độc kỳ dị. Nó men theo chân gã thầy thuốc, nhanh chóng bò lên cơ thể hắn. Chỉ trong chốc lát, toàn thân gã co giật dữ dội rồi gục chết ngay tại chỗ. Sau khi hạ sát thầy thuốc, con độc vật lại quay đầu bò thẳng về phía Tút Tim. Trong lúc nguy cấp, cô cố dùng chút sức lực cuối cùng hất đổ ngọn đèn dầu xuống đất. Ngọn lửa bùng lên thiêu cháy sinh vật kia thành tro. Thấy kế hoạch thất bại, người áo đen liền rút ra một vật nhọn, chậm rãi tiến đến định kết liễu Tút Tim. Nhưng ngay khoảnh khắc hắn chuẩn bị ra tay, Gwen bất ngờ chạy tới. Sợ bị phát hiện thân phận, kẻ áo đen buộc phải nhanh chóng rời khỏi hiện trường. Tuy thoát chết trong gang tấc, Tút Tim vẫn không thể che giấu sự thật thêm được nữa. Cây kim giấu trong bọc lâu ngày cuối cùng cũng phải lộ ra. Chuyện cô mua chuộc thầy thuốc, dựng nên màn kịch mang thai giả nhanh chóng truyền đến tai Khun The. Trước những bằng chứng không thể chối cãi, Tút Tim đành cúi đầu thừa nhận tất cả. Khun The giận dữ đến cực điểm, lập tức ra lệnh đuổi cô ra khỏi phủ. Nghe lời tuyên án lạnh lùng ấy, Tút Tim sợ hãi quỳ rạp xuống đất, khóc lóc van xin chồng tha thứ. Nhưng lần này Khun The không còn một chút thương xót. Ông lạnh lùng tuyên bố rằng sáng hôm sau, khi thức dậy, ông không muốn nhìn thấy khuôn mặt của cô trong căn nhà này thêm lần nào nữa. Tút Tim đúng là tự làm tự chịu. Đêm ấy, cô lặng lẽ thu dọn quần áo và hành lý, nhưng trong lòng vẫn tràn ngập oán hận. Cô nghiến răng thề rằng một ngày nào đó nhất định sẽ quay lại trả thù tất cả những kẻ đã đẩy mình đến bước đường này. Sáng sớm hôm sau, Tút Tim xách hành lý rời khỏi phủ. Khi vừa đi đến khu rừng, cô bất ngờ gặp lại người hầu thân cận của mình. Thay vì vui mừng, Tút Tim lại tức giận mắng nhiếc bà ta vì đã biến mất vào lúc cô cần nhất. Cô đâu biết rằng trước đó người hầu đã bị George bắt đi, ép uống một loại nước độc kỳ lạ. Từ đó, mỗi khi độc tính phát tác, bà ta lại đau đớn, hoảng loạn và mất hết lý trí. Đúng lúc hai người còn đang tranh cãi, một kẻ áo đen bất ngờ xuất hiện, tung đòn hiểm suýt lấy mạng người hầu. May thay Tút Tim kịp thời ngăn lại. Biết không thể cùng nhau thoát thân, người hầu liều mạng lao tới giữ chân hắn, đồng thời hét lớn bảo Tút Tim mau chạy đi. Không hề ngoảnh đầu nhìn lại, Tút Tim lập tức bỏ mặc bà ta rồi cắm đầu chạy sâu vào rừng. Đúng lúc ấy, chất độc trong cơ thể người hầu bất ngờ phát tác. Cơn đau dữ dội khiến bà ngã quỵ xuống đất, không còn sức tiếp tục ngăn cản. Kẻ áo đen lập tức đuổi theo Tút Tim. Chẳng bao lâu sau, hắn đã bắt kịp cô. Trong lúc hoảng loạn, Tút Tim quay người tát mạnh vào mặt hắn rồi tung thêm một cú đá, định nhân cơ hội bỏ chạy. Chỉ bằng một đòn hiểm, tên sát thủ đã khiến cô mất đi khả năng di chuyển. Khi hắn chuẩn bị giáng xuống đòn kết liễu, tiếng gọi của một nhóm người bất ngờ vang lên từ phía xa. Hóa ra một gánh hát đang tình cờ đi ngang qua khu rừng. Thấy có người xuất hiện, kẻ áo đen không dám tiếp tục ra tay, lập tức quay người bỏ trốn. Nhờ được đoàn hát cứu giúp, Tút Tim mới giữ được mạng sống. Nếu họ đến chậm thêm một bước, cô có lẽ đã không còn cơ hội nhìn thấy ánh mặt trời ngày hôm sau. Người hầu của cô cũng được tìm thấy và đưa về phủ chữa trị. Sau khi kiểm tra, thầy thuốc cho biết bà không bị thương quá nghiêm trọng. Khi tỉnh lại, người hầu ngẩng đầu nhìn đám đông đang đứng xung quanh, nhưng vừa chạm phải ánh mắt của George, bà lập tức tái mặt, toàn thân run rẩy dữ dội. Kể từ khi bị bắt uống thứ nước kỳ lạ, mỗi lần nhìn thấy tứ phu nhân, bà đều trở nên hoảng loạn và mất kiểm soát. Đúng lúc mọi người còn đang khó hiểu trước phản ứng của bà, George bất ngờ hoa mắt, chóng mặt rồi ngất xỉu. Thầy thuốc lập tức được gọi tới kiểm tra. Không lâu sau,
ông vui mừng thông báo George đã thật sự mang thai. Tin tức này khiến tứ phu nhân lập tức trở thành tâm điểm của cả Khôn phủ. Có được đứa con mang huyết mạch của Khôn The, địa vị của George chắc chắn sẽ càng thêm vững chắc. Thế nhưng ngoài mặt chúc mừng, những người còn lại đều không khỏi lo lắng. Bọn họ hiểu rằng một khi George đắc thế, cô sẽ càng không coi đại phu nhân Pin ra gì. Chỉ cần sinh được con trai cho lão gia, địa vị của cô thậm chí có thể vượt qua cả vợ cả, rồi từng bước dẫm Pin xuống dưới chân. Nhưng mọi chuyện liệu có thật sự diễn ra đúng như George tính toán? Trong lúc ấy, Pin vẫn không ngừng suy nghĩ về chuyện đăng ký người vợ hợp pháp. Vụ túp tim giả mang thai vừa mới kết thúc, trong nhà lại xuất hiện một người thật sự có thai. Tuy nhiên, Pin biết rõ người được Khôn The yêu thương nhất từ trước đến nay vẫn luôn là Gwen. Vì thế, bà cho rằng lão gia chưa chắc sẽ đăng ký danh phận chính thất với George. Quả nhiên, không lâu sau, Gwen cũng bắt đầu xuất hiện những dấu hiệu bất thường. Cô thường xuyên buồn nôn, chóng mặt và mệt mỏi. Nhìn biểu hiện ấy, Pin lập tức nghi ngờ nhị phu nhân cũng đã có thai, dù chính Gwen vẫn chưa hề nhận ra. Trong khi đó, Khôn The vẫn ngày đêm túc trực bên cạnh George. Biết mình đang được sủng ái, tứ phu nhân không ngừng khóc lóc kể lại những khổ cực từng chịu đựng, như muốn nhắc nhở lão gia rằng cô xứng đáng được bù đắp nhiều hơn. George tin rằng những tháng ngày tăm tối của mình cuối cùng đã kết thúc, từ nay cô sẽ nhờ đứa con trong bụng mà từng bước giành lấy tất cả. Thế nhưng niềm vui ấy chẳng kéo dài được bao lâu. Sau khi bắt mạch cho Gwen, thầy thuốc chính thức thông báo nhị phu nhân cũng đã mang thai. Vừa nghe tin, đám người hầu lập tức vỡ òa reo hò chúc mừng. Gwen vốn hiền lành, chưa bao giờ tranh giành hay làm hại bất kỳ ai, vì thế trong mắt mọi người, đứa con này chính là phúc báo mà cô xứng đáng nhận được. Trái lại, George gần như không thể che giấu sự tức tối. Cô vừa mới trở thành tâm điểm chưa được bao lâu thì hào quang đã lập tức bị Gwen cướp mất. Hôm trước Khôn The còn hứa mỗi ngày sẽ đến bên cạnh chăm sóc cô, vậy mà đến tận quá nửa đêm, George vẫn không thấy bóng dáng chồng đâu. Hóa ra lão gia đã sang phòng Gwen để ở bên người vợ mà ông yêu thương nhất. Cả đời Gwen chưa từng tính toán với ai, nên sự quan tâm này hoàn toàn là điều cô xứng đáng nhận được. Trong lúc Khôn The đang vui mừng vì đứa con sắp chào đời, Gwen bất ngờ nhắc đến chuyện đăng ký danh phận vợ hợp pháp. Lão gia vô cùng sửng sốt, bởi từ trước đến nay cô chưa bao giờ thể hiện ý muốn tranh giành vị trí chính thất. Thế nhưng Gwen không hề xin danh phận ấy cho mình. Cô chỉ nhẹ nhàng thỉnh cầu Khôn The hãy giữ nguyên vị trí vợ cả cho Pin, người đã quản lý gia đình nhiều năm và luôn đối xử công bằng với tất cả mọi người. Lời đề nghị chân thành ấy khiến Khôn The càng thêm cảm động trước sự lương thiện của Gwen. Ngày hôm sau, ông triệu tập toàn bộ các phu nhân và người hầu trong phủ, tuyên bố có hai chuyện lớn cần thông báo. Chuyện thứ nhất là George đã mang thai, đồng thời Gwen cũng đang mang trong mình cốt nhục của ông. Chuyện thứ hai chính là quyết định về người sẽ được đăng ký danh phận vợ hợp pháp. Tất cả đều hồi hộp chờ đợi, riêng George âm thầm tin rằng với đứa con trong bụng, người được lựa chọn chắc chắn phải là mình. Nhưng lời tuyên bố tiếp theo của Khôn The đã khiến cô chết lặng. Người được đăng ký chính thức không phải George, cũng không phải Gwen, mà vẫn là đại phu nhân Pin. Chỉ trong khoảnh khắc, giấc mộng trở thành chính thất của George hoàn toàn tan thành mây khói. George chỉ có thể cố gượng cười. Nụ cười ngoài mặt càng tươi bao nhiêu thì nỗi uất hận trong lòng cô càng dữ dội bấy nhiêu. Đôi mắt tứ phu nhân đỏ hoe, ngấn đầy nước mắt vì cam phẫn. Thế nhưng George vẫn chưa chịu từ bỏ tham vọng. Cô quyết tâm tiếp tục luyện thứ bí thuật nguy hiểm để loại bỏ Pin và Gwen, bởi cô không muốn đứa con trong bụng mình vừa chào đời đã phải mang thân phận thấp kém, mãi mãi đứng dưới con của những người phụ nữ khác. Đúng lúc George và bà vú đang bí mật chế luyện độc vật trong phòng, Pin bất ngờ dẫn theo một nhóm người hầu ập tới kiểm tra. Cánh cửa bên trong đã bị khóa chặt, nhưng những tiếng đập cửa dồn dập vẫn khiến hai người trở tay không kịp. Biết không thể trì hoãn lâu hơn, bà vú vội nhét chiếc mặt nạ vào tay George, bảo cô tìm cách phi tang mọi thứ, còn mình bước ra ngoài câu giờ. Trước khi rời đi, bà ta nhanh tay khóa chặt căn phòng chứa những dụng cụ bí mật. Bà vú vừa mở cửa đã giả vờ bình thản ứng phó, liên tục viện lý do nhằm kéo dài thời gian. Thế nhưng Pin không dễ dàng bị qua mặt. Bà lập tức ra lệnh cho người hầu xông vào lục soát khắp nơi. Trong lúc mọi người còn đang bị bà vú cản trở, George âm thầm đổ dầu khắp sàn phòng, châm lửa thiêu rụi toàn bộ chứng cứ, sau đó ôm theo những vật quan trọng trèo qua cửa sổ bỏ trốn. Ngọn lửa bất ngờ bùng lên dữ dội, nhanh chóng bao trùm cả gian phòng, giúp George và bà vú xóa sạch phần lớn dấu vết. Ngay cả bà vú cũng không biết George đã chạy về hướng nào, trong khi tứ phu nhân đã kịp thoát ra ngoài an toàn. Sau khi đám cháy được dập tắt, Khôn The triệu tập mọi người để tra hỏi nguyên nhân. Bà vú lập tức bịa chuyện rằng trong lúc đun nước đã quên tắt bếp, khiến nồi cạn rồi bén lửa gây ra hỏa hoạn. Không có bằng chứng rõ ràng, mọi người đành tạm chấp nhận lời giải thích ấy, giúp bọn họ một lần nữa thoát khỏi sự truy cứu. Tuy nhiên, Pin vẫn cảm thấy vụ cháy này vô cùng đáng ngờ. Bà bí mật đưa Gwen quay lại hiện trường kiểm tra. Khung cảnh ngổn ngang những chai lọ vỡ, dụng cụ kỳ lạ và dấu vết bị thiêu cháy cho thấy trong căn phòng này chắc chắn từng có người chế tạo một thứ gì đó rất nguy hiểm. Đáng sợ hơn, họ còn tìm thấy một mảnh vải sót lại, trên đó có viết một chữ bí ẩn. Dù chưa thể trực tiếp chứng minh George là người đứng sau, Pin và Gwen vẫn quyết định tạm thời giấu chuyện này với Khôn The, âm thầm điều tra thêm. Không lâu sau, George bất ngờ xin phép được chuyển đến một ngôi nhà nhỏ ở gần đó để tĩnh dưỡng thai. Khôn The nghe xong vô cùng khó hiểu,
Nhưng George lại lấy lý do rằng nếu tiếp tục ở trong phủ, những trận tranh cãi và sự nghi kỵ của các phu nhân sẽ khiến đứa bé trong bụng không được yên ổn. Thực chất, cô chỉ muốn đổi địa điểm để có thể tiếp tục luyện tà thuật mà không bị người khác phát hiện. Không còn cách nào khác, Khun The đành đồng ý cho cô rời phủ một thời gian. Pin còn cẩn thận cử 4 người hầu đi theo để chăm sóc sinh hoạt hàng ngày cho George. Thế nhưng ngay khi chuyển đến nơi ở mới, George và bà vú lại tiếp tục bí mật điều chế độc vật, chờ ngày bí thuật hoàn thành sẽ quay về thanh trừng Pin và Gwen. Trong lúc ấy, Túp Tim đang sống cùng một gánh hát sau khi bị đuổi khỏi khuôn phủ. Một ngày nọ, cô nhìn thấy một nghệ nhân đang luyện phóng phi tiêu, từng cú ném đều chuẩn xác đến đáng kinh ngạc. Nhìn cảnh tượng ấy, Túp Tim lập tức nảy ra ý định học theo. Ngoài miệng cô nói rằng muốn có thêm một nghề để kiếm sống, nhưng trong lòng lại chỉ nghĩ đến việc dùng thứ vũ khí này để báo thù George. Người nghệ nhân ban đầu có chút do dự, nhưng cuối cùng vẫn đồng ý truyền dạy những động tác cơ bản. Cú ném đầu tiên của Túp Tim bay chệch khỏi mục tiêu, cú thứ hai vẫn trượt xa. Người thầy liền nhắc nhở cô phải tập trung toàn bộ tinh thần, trong lòng phải có một mục tiêu thật rõ ràng thì phi tiêu mới có thể trúng đích. Nghe vậy, Túp Tim từ từ nhắm mắt lại, tưởng tượng quả dưa hấu trước mặt chính là khuôn mặt George, kẻ mà cô căm hận nhất trên đời. Khi mở mắt, cô dồn toàn bộ oán khí vào cánh tay rồi phóng mạnh phi tiêu. Lần này, lưỡi phi tiêu cắm phập vào chính giữa mục tiêu. Trong lòng Túp Tim lập tức trào dâng cảm giác hả hê. Chỉ cần có một kẻ để căm thù, cô dường như có thể làm được bất cứ chuyện gì. Tối hôm đó, đến giờ biểu diễn của gánh hát thì một diễn viên bất ngờ ngất xỉu, khiến cả đoàn thiếu người lên sân khấu. Không còn lựa chọn, mọi người đành đẩy Túp Tim lên thay thế. Cô hoảng hốt từ chối vì không biết hát cũng chẳng biết diễn, nhưng họ trấn an rằng cô chỉ cần mặc trang phục rồi đứng yên trên sân khấu là đủ. Sau khi bị ép thay đồ, Túp Tim vụng về bước ra, đi lại lộn xộn giữa những diễn viên khác. Trùng hợp thay, George và bà vú cũng có mặt dưới khán đài để xem hát. Vừa nhìn thấy kẻ thù đang thản nhiên ngồi thưởng trà, ngọn lửa căm hận trong lòng Túp Tim lập tức bùng lên. Trong đầu cô hiện ra cảnh mình nhảy thẳng khỏi sân khấu, phóng lưỡi dao sắc bén về phía hai người, khiến George và bà vú gục xuống ngay tại chỗ. Túp Tim tưởng tượng mình đã báo được đại thù, trong lòng sung sướng đến cực điểm. Nhưng tất cả chỉ là ảo tưởng do cô tự vẽ ra. Trên thực tế, George và bà vú vẫn bình an ngồi dưới khán đài, hoàn toàn không biết Túp Tim đang ở ngay trước mặt. Sau khi buổi diễn kết thúc, George cùng bà vú rời khỏi rạp hát. Đi được một đoạn, bà vú chợt nhớ ra mình để quên đồ nên quay lại tìm, để George đứng chờ một mình bên ngoài. Túp Tim lập tức âm thầm bám theo. Nhìn thấy tứ phu nhân đang đứng lẻ loi, cô hiểu rằng 3 ngày khổ luyện cuối cùng cũng đã có cơ hội phát huy tác dụng. Túp Tim rút phi tiêu ra, chậm rãi giơ tay nhắm thẳng vào George. Nhưng đúng lúc chuẩn bị ra tay, cơn đau đầu dữ dội bất ngờ tái phát. Cô choáng váng, toàn thân mất sức rồi ngã quỵ xuống đất. Nghe tiếng động, George phát hiện có người bất tỉnh nên từ từ tiến lại gần. Tuy nhiên, do Túp Tim vẫn còn lớp hóa trang sân khấu trên mặt, George hoàn toàn không nhận ra người nằm trước mặt chính là em gái mình. Đúng lúc ấy, bà vú quay trở lại. Hai người chỉ liếc nhìn Túp Tim rồi lạnh lùng bỏ mặc cô nằm đó, cùng nhau trở về nơi ở. Về đến nhà, George và bà vú tiếp tục pha chế một loại nước độc kỳ lạ. Không ngờ một nha hoàn tình cờ bước vào và nhìn thấy chiếc mặt nạ đang nằm trên tay họ. Nhận ra mình đã phát hiện một bí mật không nên biết, cô gái sợ hãi quay người bỏ chạy. Nhưng chưa chạy được bao xa, cô đã bị bà vú chặn đường. Nha hoàn hoảng loạn lùi lại, rồi vừa quay người đã đụng trúng George đứng phía sau. Cô gái bị kẹp giữa hai người, sợ đến mức ngã quỵ xuống đất. Bà vú lập tức mở chiếc hộp, thả ra một sinh vật độc dị dạng. Nhân lúc nha hoàn không kịp đề phòng, con vật lao tới chích mạnh vào cơ thể cô. Một cơn đau khủng khiếp lập tức lan khắp toàn thân. Cô gái ngã xuống, giãy giụa dữ dội vài lần rồi dần bất động. Làn da của cô nhanh chóng biến đổi, thân thể khô quắt lại đến mức lộ rõ từng khúc xương. Ngay sau đó, một làn khói đen bốc lên bao phủ toàn bộ cơ thể, khiến cô tan biến thành một đống bột trắng ngay trước mắt George. Chứng kiến cảnh tượng ấy, tứ phu nhân biết rằng bí thuật cuối cùng đã được luyện thành công. Bước tiếp theo của cô chính là quay trở về khuôn phủ để thanh toán tất cả những người đã cản đường mình. Mang theo chiếc bụng bầu cùng vũ khí chết người, George trở lại nhà với mục tiêu tiêu diệt các vị phu nhân còn lại. Thế nhưng Pin và Gwen đã sớm đoán được âm mưu của cô. Từ mảnh vải có chữ bí ẩn cùng những chai lọ được tìm thấy sau vụ hỏa hoạn, họ biết George và bà vú đang luyện một loại tà thuật nguy hiểm. Những lời đồn trong vùng rằng bà vú biết sử dụng phép thuật càng khiến suy đoán ấy trở nên đáng tin. Pin lập tức mang mảnh vải đến nhờ một vị đại sư xem xét. Sau khi kiểm tra, vị đại sư cho biết người sử dụng loại tà thuật này bắt buộc phải đeo một chiếc mặt nạ đặc biệt để tránh bị độc vật phản phệ. Biết George quay về chắc chắn không mang theo thiện ý, Pin và Gwen quyết định chuẩn bị sẵn phương án đối phó. Hai người tự tay thêu những vật trấn yểm theo chỉ dẫn của đại sư, hy vọng có thể khắc chế tà thuật của bà vú. Họ bận rộn suốt cả ngày, chờ đợi cơ hội dụ kẻ địch lộ diện. Đến chiều tối, Khun The có việc phải rời khỏi phủ. George lập tức xem đây là thời cơ tốt nhất để ra tay. Thế nhưng Pin và Gwen cũng đang chờ đúng khoảnh khắc ấy. Muốn bắt được bà vú cùng tang vật, họ cần phải chuẩn bị một miếng mồi đủ hấp dẫn. Gwen cố tình để lộ tin rằng tối nay cô sẽ ở một mình trong phòng thắp hương cầu phúc. Bề ngoài đó chỉ là một lời nói vô tình,
nhưng thực chất lại là cái bẫy đã được giăng sẵn để dẫn dụ kẻ địch. Đêm xuống, Gwen bình tĩnh ngồi chờ trong phòng. Tuy đã chuẩn bị từ trước, cô vẫn không khỏi run sợ khi cảm nhận được một bóng người đang âm thầm tiến đến phía sau. Quả nhiên, bà vú đã mắc bẫy. Bà ta lặng lẽ mở chiếc hộp chứa độc vật, chuẩn bị thả sinh vật bên trong ra sát hại nhị phu nhân. Ngay khi nắp hộp vừa bật mở, Gwen lập tức đứng phắt dậy rồi giật mạnh sợi dây được giấu phía sau. Một tấm lưới lớn từ trên cao lập tức sập xuống, trùm kín lấy bà vú. Bị tấn công bất ngờ, bà ta đứng sững người. Con độc vật vừa bò ra khỏi hộp cũng hoảng loạn quay đầu chạy thẳng về ổ. Bà vú vội ôm chiếc hộp, định phá lưới bỏ trốn, nhưng Gwen đã nhanh chóng lao tới tung một cú đá mạnh, đánh bật bà ta ngã xuống đất. Đại phu nhân Pin lập tức dẫn theo một nhóm người hầu phá cửa xông vào, quyết bắt giữ bà ta ngay tại trận. Cùng lúc đó, căn phòng của George cũng bị lục soát và đập phá tan hoang, khiến tứ phu nhân lập tức cảm nhận được chuyện chẳng lành. Thế nhưng đám người hầu do Pin mang tới hoàn toàn không phải đối thủ của bà vú. Dù chỉ là một người phụ nữ, bà ta từ lâu đã có nền tảng võ công, ra tay nhanh và hiểm đến mức những người đàn ông trong phủ cũng không thể chống đỡ. Vừa lao ra ngoài, bà vú đã bị một tên gia nhân chặn đường, nhưng chỉ bằng vài đòn quyền cước, bà ta dễ dàng đánh ngã hắn rồi phá vòng vây bỏ chạy. Pin lập tức dẫn người truy đuổi đến tận bờ sông, nhưng khi tới nơi lại không còn nhìn thấy bóng dáng bà ta đâu. Mọi người tưởng rằng bà vú đã trốn thoát nên đành rời đi. Không lâu sau, bà ta mới từ dưới mặt nước chậm rãi ngoi lên, kéo lê thân thể đầy thương tích bỏ vào bờ. Thế nhưng bà ta không hề biết rằng phía sau đang có một người âm thầm tiến lại gần. Đó chính là người hầu cũ của Tutin. Vừa nhìn thấy một món đồ nằm dưới đất, bà ta bỗng trở nên kích động, tinh thần mất kiểm soát. Phản ứng bất thường ấy khiến bà vú sững người. Người hầu vừa nhìn thấy bà ta liền hoảng sợ, quay đầu cắm cổ bỏ chạy. Bà vú không hề đuổi theo, chỉ lặng lẽ đứng nhìn với ánh mắt khó đoán, dường như mọi chuyện vừa xảy ra đều nằm trong tính toán của bà ta. Trong khi đó, George biết âm mưu có nguy cơ bại lộ nên cũng vội vàng chuẩn bị trốn khỏi phủ. Tuy nhiên, cô vừa ra đến cửa đã bị nhị phu nhân Gwen chặn lại, buộc phải ngoan ngoãn trở về phòng. George lo sợ bà vú bị bắt sẽ khai ra tất cả, nhưng bên ngoài lại có người canh gác nghiêm ngặt. Không còn đường thoát, cô liều lĩnh trèo qua cửa sổ bỏ chạy, bất chấp việc bản thân đang mang thai và chỉ cần sơ suất một chút cũng có thể mất cả đứa bé trong bụng. Trong lúc đó, bà vú tiếp tục tìm đường tẩu thoát thì bất ngờ bị Pin chặn lại. Vừa nhìn thấy chiếc mặt nạ trong tay bà ta, đại phu nhân lập tức khẳng định đây chính là kẻ đã sử dụng tà thuật hại người. Pin định áp giải bà ta trở về gặp Khunthe để đối chất, nhưng không ngờ George lại xuất hiện từ phía sau, dùng một khúc gậy đánh mạnh vào đầu bà khiến bà ngất lịm. Toàn bộ cảnh tượng ấy bị một nha hoàn vô tình chứng kiến. Để bịt đầu mối, George và bà vú lập tức ra tay khiến cô gái không còn cơ hội lên tiếng. Sau đó, George giả vờ hoảng loạn, khóc lóc chạy đến gặp Khunthe, trắng trợn vu oan rằng Pin mới chính là người luyện tà thuật và sát hại nha hoàn. Khi tỉnh lại, đại phu nhân kinh hãi phát hiện trên mặt mình đang đeo chiếc mặt nạ bí ẩn, bên cạnh lại là thi thể của cô gái xấu số. Đúng lúc ấy, Khunthe dẫn người ập vào. Tất cả bằng chứng đều được sắp đặt hoàn hảo, khiến Pin nghiễm nhiên trở thành vật tế thần cho âm mưu của George. Tứ phu nhân tiếp tục khóc lóc, làm ra vẻ yếu đuối và đau khổ. Pin dù cố gắng thanh minh đến khản giọng cũng không một ai tin tưởng. Ngay cả Khunthe, dù trong lòng không muốn tin người vợ cả của mình có thể làm ra chuyện tàn nhẫn như vậy, cũng không thể phủ nhận những gì đang hiện ra trước mắt. Đúng lúc ấy, một người hầu lại tìm thấy trong phòng của Pin một mảnh giấy ghi chép cách luyện bí thuật. Mọi thứ càng khiến bà không còn đường chối cãi. Khunthe nổi giận dữ dội, cho rằng Pin ngoài mặt hiền lành nhưng sau lưng lại giấu âm mưu hiểm độc. Gwen hết lời cầu xin, khẳng định đại phu nhân bị oan, nhưng George lại lập tức đổ thêm dầu vào lửa, nói rằng nếu Pin có thể làm ra chuyện này thì chắc chắn phải có đồng phạm. Lời nói ấy khiến Khunthe bắt đầu nghi ngờ cả Gwen. Nhị phu nhân vô cùng thất vọng khi người chồng mình hết lòng yêu thương lại dễ dàng lung lay chỉ vì vài lời vu khống. Trước sự truy vấn gay gắt của lão gia, Pin hiểu rằng nếu còn tiếp tục phản bác, Gwen chắc chắn sẽ bị kéo vào vòng lao lý. Vì muốn bảo vệ người chị em thân thiết, bà quyết định ôm hết mọi tội lỗi vào mình, thừa nhận chính mình là người luyện tà thuật và gây ra tất cả. Gwen liên tục khóc lóc, thề rằng Pin vô tội, nhưng đại phu nhân vẫn nhất quyết không thay đổi lời khai. Khunthe trong cơn thịnh nộ lập tức ra lệnh giam giữ Pin, chờ ngày xử lý. Gwen tìm đến nơi giam giữ nhưng lính canh nhất quyết không cho vào. Cô phải quỳ xuống van xin mới được phép gặp người chị em tốt của mình. Tình cảm giữa Pin và Gwen vốn vô cùng sâu sắc. Chính vì sợ Gwen bị liên lụy, Pin mới chấp nhận gánh hết mọi tội danh. Hai người còn chưa nói được bao lâu thì George đã bước vào. Mục đích của cô không gì khác ngoài việc chế giễu đại phu nhân đang sa cơ thất thế. Pin lạnh lùng cảnh cáo rằng làm nhiều chuyện ác rồi sẽ có ngày phải trả giá. Nhưng George chẳng những không sợ mà còn buông lời cay độc, tuyên bố Pin đừng mong bình an rời khỏi nơi này, bởi đến nửa đêm cô sẽ tự tay kết liễu bà. Sau khi suy nghĩ, Gwen hiểu rằng nếu không hành động ngay thì Pin chắc chắn sẽ mất mạng. Cô liền quay trở lại nơi giam giữ, đánh ngất lính canh rồi đưa đại phu nhân trốn đi trong đêm. Hai người men theo đường rừng bỏ chạy, nhưng giữa đường bất ngờ bị bà vú chặn lại. Bà ta lập tức lấy chiếc hộp chứa độc vật ra chuẩn bị ra tay. Pin không chút do dự lao tới ôm chặt lấy bà vú.
giằng co quyết liệt để giữ chân kẻ địch. Hai người tranh giành chiếc hộp không ngừng, trong khi Pin lớn tiếng giục Gwen mau chạy trước. Lúc này bụng Gwen đã bắt đầu đau dữ dội, rõ ràng cô sắp chuyển dạ. Pin vừa giữ chặt bà vú vừa hét lên rằng nếu còn sống, bà nhất định sẽ tìm đến Gwen sau. Không còn cách nào khác, nhị phu nhân đành ôm bụng bỏ chạy một mình. Nhưng cô chưa chạy được bao xa thì cơn đau quặn thắt ập đến, khiến từng bước chân trở nên vô cùng khó khăn. Đúng lúc ấy, George bất ngờ xuất hiện. Cô ta sao có thể để Gwen dễ dàng mang đứa con rời đi? Giữa khu rừng tối, hai người phụ nữ đang mang thai lao vào giằng co dữ dội, mà không hề biết phía xa có một người đang âm thầm quan sát tất cả. Gwen cố hết sức đẩy mạnh George ngã xuống đất. Cú ngã khiến tứ phu nhân đau đớn đến mức không thể thốt nên lời, gần như cạn sạch sức lực. Trong lúc đó, bà vú đã khống chế được chiếc hộp, thả sinh vật độc lao thẳng về phía Pin. Con vật bám vào cánh tay đại phu nhân rồi chích mạnh một nhát. Biết mình đã trúng độc, Pin lập tức túm lấy nó và bóp nát trong tay. Nhưng cánh tay bị cắn bắt đầu nhanh chóng chuyển sang màu đen, độc tính đang lan dần lên khắp cơ thể. Nhìn thấy một chiếc rìu nằm gần đó, Pin hiểu rằng nếu không hành động ngay, bà chắc chắn sẽ mất mạng. Đúng lúc ấy, bà vú nghe tiếng George kêu cứu nên bỏ mặc Pin, vội vàng chạy đến giúp chủ nhân. Cơn đau do chất độc gây ra khiến đại phu nhân đánh rơi chiếc rìu rồi ngã quỵ xuống đất, nhưng bà không cam tâm chết một cách oan uổng như vậy. Dồn chút sức lực cuối cùng, Pin nhặt chiếc rìu lên, nghiến răng tự chặt bỏ cánh tay đã nhiễm độc để ngăn nó lan vào tim. Trong khi đó, bà vú hớt hải chạy đến bên George và giúp cô sinh con ngay giữa khu rừng. Thế nhưng có lẽ đúng là ác giả ác báo, đứa bé của George vừa chào đời đã không còn hơi thở. Tứ phu nhân vì kiệt sức cũng lập tức ngất lịm. Nhìn đứa trẻ đã chết, bà vú nhanh chóng nảy ra một kế hoạch vô cùng tàn độc. Bà ta bế đứa con vừa chào đời của Gwen sang đặt cạnh George, định biến nó thành con của tứ phu nhân, sau đó ra tay giết nhị phu nhân để vĩnh viễn chôn giấu sự thật. Nhưng ngay khi bà ta chuẩn bị hành động, một vật sắc nhọn bất ngờ xé gió bay tới. Người ra tay chính là Túp Tim, kẻ đã mất tích suốt thời gian dài. Sau thời gian khổ luyện trong gánh hát, kỹ năng phóng phi tiêu của cô đã trở nên vô cùng lợi hại. Tuy nhiên, bà vú vẫn không hề tỏ ra sợ hãi, còn ngang nhiên tuyên bố đứa trẻ trong tay chính là con của George. Túp Tim không tin lời bà ta, cô lập tức rút ra 4 chiếc phi tiêu giấu trong ngực, vung tay phóng đi. Những lưỡi dao sắc bén đồng loạt găm thẳng vào cánh tay bà vú, khiến bà ta đau đớn buông lỏng đứa trẻ. Túp Tim vốn định nhân cơ hội này hạ gục kẻ thù, nhưng đúng lúc ấy căn bệnh đau đầu quái ác lại bất ngờ tái phát. Cơn đau dữ dội khiến cô không thể tiếp tục chiến đấu. Không còn cách nào khác, Túp Tim đành cố nén đau, dìu Gwen cùng rời khỏi hiện trường. Không lâu sau, Khun The dẫn người tìm đến khu rừng. Trước mắt ông là George đang nằm bất tỉnh dưới đất, bên cạnh lại có một đứa trẻ sơ sinh vẫn còn sống. Tin rằng vợ mình đã sinh con bình an, lão gia vui mừng khôn xiết, hoàn toàn không biết đứa bé ấy thực chất là con của Gwen. Tất cả những gì xảy ra đều bị người hầu của Túp Tim lúc này đã trở nên điên loạn, đứng từ xa nhìn thấy. Cứ như vậy, đứa con đầu tiên của nhị phu nhân bị đánh cháo và trở thành con của tứ phu nhân. Bà vú âm thầm mang thi thể đứa bé của George rời đi để xóa sạch dấu vết. Trong khi đó, Túp Tim đưa Gwen trốn khỏi khu rừng, nhưng giữa đường nhị phu nhân lại tiếp tục chuyển dạ. Hóa ra trong bụng cô không chỉ có một đứa trẻ. Giữa lúc không có thầy thuốc hay người thân bên cạnh, Gwen đau đớn sinh hạ thêm người con thứ hai, đó chính là Reed. Sau khi quay về, bà vú tuyệt đối không tiết lộ việc đứa trẻ trong phủ là con ruột của Gwen. Bà ta chỉ nói rằng Pin, Gwen và Túp Tim đều đã biến mất. Khun The hoàn toàn tin lời bà ta, không hề biết mình đang nuôi dưỡng một đứa trẻ bị đánh cháo. Kể từ đó, bí mật kinh hoàng ấy bị chôn vùi suốt 24 năm. Đứa trẻ còn lại của Gwen phải lưu lạc bên ngoài, lớn lên trong cảnh nghèo khó và trở thành một nghệ sĩ biểu diễn xiếc đường phố. Người thanh niên ấy không ai khác chính là Reed. Được Túp Tim truyền dạy kỹ năng phóng phi tiêu từ nhỏ, Reed có bản lĩnh vô cùng điêu luyện. Tuy nhiên, những tiết mục thông thường chẳng giúp cậu nhận được bao nhiêu tiền thưởng từ khán giả. Vì muốn kiếm thêm tiền sinh sống, Reed quyết định tự tăng độ nguy hiểm cho màn trình diễn bằng cách bịt kín hai mắt rồi phóng phi tiêu vào mục tiêu. Thế nhưng màn biểu diễn của Reed bất ngờ xảy ra sự cố. Đám khán giả xung quanh sợ hãi đến chết lặng, trong khi cậu vẫn bịt mắt, hoàn toàn không hay biết chuyện gì đang diễn ra. Chỉ trong chốc lát, tất cả người xem đã hoảng loạn bỏ chạy sạch, không còn một bóng người. Nhưng đó lại chính là kết quả Reed mong muốn, bởi toàn bộ sự cố vừa rồi chỉ là một màn kịch được dàn dựng từ trước. Mục đích thật sự của cậu là hù dọa đám đông bỏ đi, để giỏ rau quả đặt bên cạnh không còn ai trông coi và dễ dàng rơi vào tay họ. Reed tưởng mình chỉ đang kiếm sống bằng những trò vặt vãnh, nhưng không hề biết bản thân đã dần trở thành công cụ báo thù trong tay Túp Tim. Suốt nhiều năm qua, cô ta không chỉ truyền dạy cho cậu kỹ năng phóng phi tiêu mà còn âm thầm nuôi dưỡng một loài vật cấm, thứ có khả năng khắc chế độc vật mà bà vú của George sử dụng. Để gieo thêm thù hận vào lòng Reed, Túp Tim kể rằng năm xưa, ngay sau khi cô thoát khỏi khuôn phủ, George đã phái người truy sát. Cô ta còn bịa rằng cha của Reed vì liều mạng bảo vệ hai mẹ con nên đã bị George sát hại, chỉ có Túp Tim và Gwen may mắn chạy thoát. Những lời dối trá được lặp đi lặp lại khiến lòng căm hận trong Reed ngày càng sâu đậm. Cuối cùng, cậu không thể nhẫn nhịn thêm, lập tức tìm đến hỏi Gwen về thân thế thật sự của mình.
Nào ngờ vừa nhắc tới chuyện cha ruột, cậu đã nhận ngay một cái tát đau điếng. Gwen nghiêm khắc bảo con đừng nghe những lời đồn nhảm nhí bên ngoài, nhưng Reed khẳng định mình đã biết tất cả, chính George là người hại chết cha cậu. Nghe vậy, Gwen sững sờ, bởi bà hiểu ngay những câu chuyện ấy đều do Túp Tim bịa ra để kích động con trai. Túp Tim còn không ngừng tiêm nhiễm rằng cha Reed đã chết dưới tay tứ phu nhân, khiến cậu tin rằng báo thù là trách nhiệm không thể trốn tránh. Dù vậy, Gwen vẫn không chịu tiết lộ cha ruột của cậu là Khôn The. Bà sợ một khi thân phận bị phơi bày, Reed sẽ bị cuốn vào vòng tranh đấu nguy hiểm của Khôn phủ. Thế nhưng sự im lặng ấy lại càng khiến cậu cho rằng mẹ đang cố che giấu sự thật. Trong suy nghĩ của Reed, cha mình đã chết oan, vì vậy cậu nhất định phải đòi lại công bằng. Gwen không ngờ đứa con trai vốn lương thiện lại trở nên cố chấp đến vậy. Sau đó, bà lập tức tìm đến Túp Tim để chất vấn, nhưng trái tim đã bị thù hận nuốt chửng của tam phu nhân căn bản không thể lay chuyển. Túp Tim còn ngụy biện rằng cô làm tất cả chỉ vì không muốn Reed cả đời phải sống trong cảnh nghèo khổ. Nhưng không ai hiểu được nỗi đau mà Gwen đã phải chịu đựng suốt 24 năm. Đứa con đầu lòng Patch vừa chào đời đã bị bà vú của George cướp mất, đến nay sống chết không rõ. Chính vì vậy, bà càng không muốn đứa con thứ hai là Reed tiếp tục dấn thân vào con đường báo thù đầy nguy hiểm. Trong khi đó, đại phu nhân Pin năm xưa từng là nữ chủ nhân cao quý của một gia đình hào môn, nay lại trở thành một ni cô nương nhờ cửa Phật. Mái tóc bà đã bạc trắng, thân thể tàn tạ, lại vĩnh viễn mất đi một cánh tay sau lần tự chặt bỏ phần cơ thể trúng độc. Thật trớ trêu, đúng ngày hôm ấy, Gwen cũng đến ngôi chùa nơi Pin đang tu hành để thắp hương cầu nguyện. Suốt nhiều năm, điều bà khẩn cầu duy nhất chính là có thể tìm lại đứa con trai đầu lòng Patch. Hai người chị em từng vào sinh ra tử chỉ còn cách nhau vài bước chân, nhưng ngay khoảnh khắc sắp chạm mặt, Gwen lại quay lưng rời đi. Có lẽ đây chính là sự trêu ngươi nghiệt ngã của số phận. Sau 24 năm xa cách, họ vẫn không thể gặp lại dù chỉ một lần. Khi Gwen rời khỏi điện Phật, chiếc khăn tay trong người vô tình rơi xuống đất. Pin nhìn thấy liền cảm giác vô cùng quen thuộc. Những đường thêu tinh tế trên đó giống hệt đường kim mũi chỉ của Gwen năm xưa. Bà lập tức nhặt chiếc khăn rồi vội vàng đuổi theo ra ngoài, nhưng khi đến cổng chùa, bóng dáng nhị phu nhân đã biến mất. Bao năm qua, Pin vẫn nghĩ Gwen đã chết trong đêm chạy trốn ấy. Giờ đây, chiếc khăn tay trước mắt đã chứng minh người chị em thân thiết nhất của bà có thể vẫn còn sống. Cùng lúc đó, Khôn The cũng tình cờ nhìn thấy một chiếc khăn có hoa văn tương tự trong tay người bạn. Người này cho biết chiếc khăn được mua từ một sạp hàng ngoài chợ. Nhìn những đường thêu quen thuộc, lão gia lập tức nhớ đến Gwen và bắt đầu nghi ngờ rằng người vợ năm xưa có lẽ chưa chết. Ông cất công tìm kiếm khắp nơi, lần theo nguồn gốc chiếc khăn cho đến khi tìm được đúng sạp hàng đã bán nó. Khôn The lấy chiếc khăn cũ của mình ra đối chiếu, lập tức nhận ra cả hai đều được làm từ cùng một người. Ông vội hỏi chủ sạp chiếc khăn mới này từ đâu mà có. Người bán đáp rằng có một phụ nữ thường mang khăn đến gửi bán. Đúng lúc họ còn đang so sánh từng đường thêu, chủ sạp bất ngờ nhìn thấy Gwen đang ôm một giỏ khăn tiến đến. Nhận ra Khôn The, bà lập tức quay người bỏ chạy. Gwen không muốn trở lại căn nhà đã từng mang đến cho mình quá nhiều đau khổ, càng không muốn bí mật về hai đứa con bị phơi bày. Nhưng vừa chạy đến một khúc cua, bà đã bị Khôn The chặn lại. Ông gấp gáp hỏi năm xưa rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì, nhưng Gwen vẫn chưa kịp trả lời thì một người mặc đồ đen bất ngờ xuất hiện, tung cước đánh ngã Khôn The. Người đó chính là Túp Tim, nhưng lão gia hoàn toàn không nhận ra tam phu nhân năm xưa. Sau khi trở về phủ, trong lòng lão gia vẫn không ngừng nhớ đến Gwen. George bước vào phòng, nhìn thấy tay chồng bị thương liền hỏi han, nhưng Khôn The lạnh lùng không muốn đáp lại. Trước đây chính George từng nói rằng Pin, Gwen và Túp Tim đều đã chết trong đêm đó. Thế nhưng hôm nay, ông đã tận mắt nhìn thấy Gwen vẫn còn sống. Điều này chứng minh tứ phu nhân chắc chắn đã giấu giếm rất nhiều chuyện. Không lâu sau, George vô tình nhìn thấy chiếc khăn tay trong phòng Khôn The. Vừa nhận ra những đường thêu quen thuộc, cô lập tức đoán được Gwen có thể vẫn chưa chết. Tuy nhiên, chính George cũng từng bị bà vú lừa dối về chuyện năm xưa. Cô lập tức tìm đến chất vấn. Trước ánh mắt dữ dội của chủ nhân, bà vú buộc phải kể ra một phần sự thật, nhưng vẫn nói dối rằng đứa con của Gwen vừa sinh ra đã chết yểu. Còn nhị phu nhân sau đó cũng ngất đi nên bà ta tưởng cô đã không qua khỏi. Lo sợ Gwen quay về vạch trần việc đánh cháo đứa trẻ, bà vú lập tức nảy ra độc kế mới. Bà ta cố tình tung tin rằng Gwen đã bị bắt, dụ Reed một mình đến một ngôi nhà hoang. Cậu tin mẹ đang gặp nguy hiểm nên không chút do dự lao đến. Nhưng khi mở chiếc bao bố trong phòng, người bị trói bên trong lại chính là George. Reed vừa nhận ra mình rơi vào bẫy thì đã bị tấn công liên tiếp 2 lần. May mắn thay, những đòn đó không trúng vị trí hiểm yếu nên cậu vẫn còn đủ sức phản kháng. Đúng lúc ấy, bà vú từ phía sau chậm rãi bước ra. Reed giả vờ hoảng hốt chỉ tay về phía sau, hét lên rằng có người đang tới. Khi cả hai vô thức quay đầu, cậu lập tức tung một cú đá rồi nhân cơ hội phá cửa bỏ chạy. George và bà vú nhanh chóng đuổi theo. Reed đã bị thương nên không thể chạy xa, những giọt máu nhỏ xuống mặt đất vô tình trở thành dấu vết dẫn đường cho kẻ địch. Lần theo vệt máu, George tìm đến một kho chứa đầy bao tải. Đôi mắt cô đỏ ngầu vì sát khí, tay cầm vật nhọn đâm liên tiếp vào từng chiếc bao. Bao thứ nhất không có người, cô lập tức chuyển sang bao thứ hai rồi bao thứ ba, ra tay tàn nhẫn đến mức không bỏ sót bất kỳ chỗ nào có thể ẩn nấp. Những bao tải xung quanh đều bị đâm thủng, nhưng vẫn không tìm thấy Reed.
Thực ra cậu đang bám trên xà nhà phía trên, cố nín thở đến mức không dám phát ra một tiếng động. Không tìm thấy người, George và bà Vú đành quay lưng rời đi. Reed tưởng mình đã thoát nạn nên từ từ trèo xuống. Nhưng vừa chạm đất, bà Vú đã bất ngờ xuất hiện chặn đường. Hóa ra bọn họ chỉ giả vờ rời khỏi đó để dụ cậu lộ diện. Ngay khi bà ta chuẩn bị ra tay, một người áo đen khác bất ngờ lao tới ngăn cản. Người này chính là Tút Tim. Cả Tút Tim và bà Vú đều đeo những chiếc mặt nạ gần như giống hệt nhau, khiến những người có mặt nhất thời không phân biệt được đâu là kẻ thật, đâu là kẻ giả. Bà Vú lập tức mở chiếc hộp, thả ra một sinh vật độc dị dạng. Tút Tim cũng không hề nao núng, lập tức thả loài vật cấm mà cô đã bí mật nuôi dưỡng suốt nhiều năm. Sinh vật của Tút Tim vốn là khắc tinh của độc vật kia. Chỉ trong chốc lát, con vật của bà Vú đã co giật, trợn trắng mắt rồi nằm bất động. Nhân cơ hội ấy, Tút Tim nhanh chóng đưa Reed rời khỏi ngôi nhà hoang, giấu cậu vào một nơi tạm thời an toàn. Trong lúc hỗn loạn, George chạy đến nhưng vì hai người áo đen đeo mặt nạ giống hệt nhau, cô hoàn toàn không nhận ra đâu mới là bà Vú. Thấy một người đứng trước mặt, George lập tức cho rằng đó là thuộc hạ của mình. Nào ngờ vừa tiến lại gần, cô đã bị Tút Tim vung tay một nhát. Đến lúc này George mới bừng tỉnh, cô lập tức tung chân đạp Tút Tim ngã xuống đất. Tưởng rằng đối phương đã bất tỉnh, George khinh thường quay lưng. Nhưng Tút Tim chỉ giả vờ gục xuống để chờ thời cơ. Ngay giây sau, cô bật dậy, dùng một dải vải dài quấn chặt quanh cổ George rồi kéo mạnh. Tứ phu nhân chưa kịp phản ứng đã bị treo lơ lửng lên xà nhà. Cô điên cuồng giãy giụa, hai tay cố kéo dải vải đang siết chặt cổ, miệng không ngừng kêu cứu. Thấy George sắp bị dải vải siết đến nghẹt thở, Patch lập tức lao tới cứu mẹ nuôi. Cậu vung vũ khí tấn công, đánh trúng cánh tay của kẻ áo đen Tút Tim. Thế nhưng điều kỳ lạ là cánh tay ấy cứng như một khúc gỗ, gần như không hề bị tổn thương. Ngay khi mọi người tưởng nguy hiểm đã qua, người áo đen cầm lấy thanh gỗ vừa định ra tay, nào ngờ Patch lao mình tới đỡ cho bà George rồi gục xuống đất. George vội nhặt lấy vũ khí bên cạnh, liên tục vung về phía đối phương để đe dọa, bất kể có đánh trúng hay không, chỉ cần khiến kẻ áo đen chùn bước là đủ. Nhưng Patch vốn đã bị thương nặng, chẳng bao lâu sau liền kiệt sức ngất đi. Đúng lúc ấy, Pin bất ngờ xuất hiện tại hiện trường. Sự xuất hiện của bà khiến George lập tức nghi ngờ, lẽ nào người mặc đồ đen vừa rồi chính là đại phu nhân. Sau đó, George và Patch được đưa tới trạm xá chữa trị. Cùng lúc đó, Gwen đang chải tóc ở nhà thì chiếc lược trong tay đột nhiên gãy làm đôi. Khi bà vừa đứng dậy, chiếc gương trên bàn cũng rơi xuống đất vỡ tan. Những điểm báo liên tiếp khiến Gwen cảm thấy bất an, nhưng bà không biết chuyện gì đang xảy ra, chỉ có thể thành tâm bái Phật, cầu mong các con được bình an. Tại trạm xá, tình trạng của Patch vô cùng nguy kịch. Cậu mất quá nhiều máu và cần được truyền gấp loại máu phù hợp. George lập tức làm xét nghiệm với hy vọng có thể cứu con, nhưng kết quả trả về khiến bà chết lặng. Nhóm máu của hai người hoàn toàn không tương thích. Bác sĩ đành thông báo rằng máu của tứ phu nhân không thể truyền cho Patch. Chỉ có bà Vú mới hiểu rõ nguyên nhân, bởi Patch vốn không phải con ruột của George. Đúng lúc ấy, Khun The vội vàng chạy tới. Sau khi kiểm tra, bác sĩ xác nhận nhóm máu của ông phù hợp, nhờ vậy Patch được truyền máu kịp thời và cuối cùng cũng qua cơn nguy kịch. Nhưng sự việc này đã gieo vào lòng George một nghi ngờ không thể xua đi. Bà lập tức chất vấn bà Vú và cuối cùng phải đối mặt với sự thật kinh hoàng rằng đứa trẻ mình nuôi dưỡng suốt 24 năm hoàn toàn không phải con ruột. George không thể tin nổi Patch lại là máu mủ của người phụ nữ khác. Kể từ đó, thái độ của bà đối với cậu thay đổi rõ rệt. George trở nên lạnh nhạt, tránh né, thậm chí không muốn nói với Patch dù chỉ một câu. Sự bất thường ấy khiến ngay cả Khun The cũng cảm thấy kỳ lạ. Nhưng vì có quá nhiều người hầu đang đứng xung quanh, George chỉ có thể miễn cưỡng nói rằng mình không được khỏe rồi vội vàng trở về phòng. Vừa đóng cửa, bà lập tức bật khóc nức nở. Dù không cùng huyết thống, Patch vẫn là đứa trẻ mà bà đã dốc toàn bộ tình mẫu tử để chăm sóc suốt 24 năm. Điều khiến George càng không thể chấp nhận chính là Patch lại là cốt nhục của Gwen, người bà căm ghét và luôn xem là đối thủ. Trong lúc đó, người hầu cũ của Tút Tim vì thần trí không ổn định đã cãi nhau với một người khác, còn lớn tiếng nói rằng Patch không phải con của tứ phu nhân. Những lời ấy vô tình lọt vào tai Khun The đang đứng gần đó. Ông lập tức tìm đến, gặng hỏi bà ta lời vừa nói có ý nghĩa gì. Dù tinh thần lúc tỉnh lúc mê, đôi khi người đàn bà ấy vẫn có thể nhớ lại những chuyện trong quá khứ. Trước sự truy vấn liên tục của lão gia, bà dường như dần khôi phục thần trí. Nhưng đúng lúc sắp nói ra sự thật, bà lại bất ngờ lên cơn, la hét rằng kẻ đeo mặt nạ đã giết người rồi. Những lời điên loạn ấy khiến Khun The rơi vào trầm tư. Ông lập tức cho mời bác sĩ đến khám, nhưng bệnh tình của bà ta đã kéo dài quá lâu, nhất thời không thể chữa khỏi. Còn George, sau khi chắc chắn Patch không phải con ruột, vẫn không cách nào chấp nhận được sự thật. Bà Vú lập tức đề nghị phải nhanh chóng loại bỏ đứa trẻ để tránh bí mật bị phơi bày. George nghe xong vô cùng giằng xé, nhưng cuối cùng vẫn không lên tiếng phản đối. Tối hôm đó, bà hẹn Patch ra ngoài. Cậu con trai hiếu thảo thấy mẹ nuôi đứng giữa gió lạnh còn cẩn thận cởi áo khoác lên vai bà. Có lẽ đây sẽ là lần cuối cùng hai người gặp nhau, cũng là lần cuối George được chạm vào đứa con mình đã nuôi lớn. Nước mắt bà trực trào, trong lòng đau đớn và không nỡ đến cùng cực. Dù Patch không phải máu mủ của mình, 24 năm dưỡng dục đâu thể nói xóa bỏ là xóa bỏ. Đúng lúc ấy,
bà vú từ phía sau xuất hiện, trên mặt đeo chiếc mặt nạ bảo hộ để tránh độc khí. Patch lập tức phát hiện có người khả nghi, vội vàng bảo mẹ chạy đi, nhưng chưa kịp phản ứng, cậu đã bị bà vú tung cước đánh ngã xuống đất. Dù đau đớn, Patch vẫn không ngừng thúc giục George mau chạy trốn. Bà vú tàn nhẫn đạp thẳng vào vết thương cũ của cậu, khiến toàn thân Patch tê liệt, hoàn toàn mất khả năng phản kháng. Chứng kiến cảnh tượng ấy, George bất chợt nhớ lại hình ảnh Patch khi còn nhỏ, từng ngây thơ, ngoan ngoãn và quấn quýt bên mình như thế nào. Giờ đây, chính đứa trẻ ấy lại sắp bị giết ngay trước mắt bà. Trong khoảnh khắc quyết định, bà bất ngờ lao tới, dùng một tấm vải lớn trùm lên đám độc vật rồi phủ người che chắn cho Patch. Cuối cùng, George vẫn không thể nhẫn tâm đứng nhìn con trai mình bị hại. Bà vú tức giận trách bà quá mềm lòng, nhưng nhìn dáng vẻ đau khổ của chủ nhân, bà ta cũng không nỡ tiếp tục ép buộc. Tuy vậy, để bảo vệ bí mật động trời, họ vẫn phải nhổ cỏ tận gốc, và mục tiêu tiếp theo chính là Gwen. Không lâu sau, nhị phu nhân nhận được một bức thư lạ, trong đó nói rằng con trai bà đang bị bắt giữ ở bãi tha ma. Vì quá lo lắng, Gwen không hề nghi ngờ, lập tức một mình tìm đến nơi hẹn vào ban đêm. Nhưng vừa bước vào, một tấm lưới lớn từ trên cao bất ngờ ụp xuống, giam bà lại. Cái bẫy được chuẩn bị vô cùng hoàn hảo. Đối mặt với George và bà vú, Gwen hoàn toàn không có cơ hội phản kháng. Đúng lúc nguy cấp, Tút Tim bất ngờ xuất hiện. Cô tung liên tiếp vài cú đá, đánh ngã George rồi bồi thêm một đòn về phía bà vú, khiến chiếc hộp độc trong tay bà ta rơi xuống đất. Ba bên lập tức lao vào giằng co quyết liệt. Tuy nhiên, cơn đau đầu quái ác của Tút Tim bất ngờ tái phát, khiến sức lực cô giảm sút nhanh chóng và dần rơi vào thế yếu trước George. Ngay lúc bà vú chuẩn bị mở hộp thả độc vật ra, một bóng người bất ngờ lao tới, chỉ trong chớp mắt đã đánh bật chiếc hộp khỏi tay bà ta. Người vừa xuất hiện chính là đại phu nhân Pin, người đã bặt vô âm tín suốt nhiều năm. Bộ y phục bà đang mặc được thêu những hoa văn chấn yểm đặc biệt, chính là khắc tinh của các loại tà thuật. Với võ công và sự chuẩn bị hiện tại, Pin hoàn toàn đủ sức áp đảo bà vú mà không cần tốn quá nhiều công sức. George định lao lên hỗ trợ thì bị một phi tiêu của Tút Tim sượt qua cánh tay. Lợi dụng khoảnh khắc Pin phân tâm, bà vú bất ngờ đánh lén khiến bà bị thương. Tuy nhiên, vết thương nhỏ ấy hoàn toàn không thể khiến đại phu nhân mất khả năng chiến đấu. Biết không thể thắng, George và bà vú lập tức nhân cơ hội hỗn loạn bỏ trốn. Sau 24 năm lưu lạc và chia cắt, những vị phu nhân năm xưa cuối cùng cũng được đoàn tụ. Dù Tút Tim đã bị thù hận làm thay đổi và từng gây ra không ít chuyện sai trái, khi nhìn thấy Pin vẫn còn sống, cô vẫn không thể che giấu niềm vui. Gwen càng xúc động hơn khi người chị em thân thiết năm nào cuối cùng đã trở về. Từ khoảnh khắc ấy, ba người phụ nữ chính thức liên thủ, chuẩn bị bước vào con đường lật lại toàn bộ sự thật và báo thù George cùng bà vú. Ngày hôm sau, Tút Tim mang thứ vật cấm mình đã bí mật nuôi dưỡng suốt nhiều năm ra cho mọi người xem. Đây chính là sinh vật có khả năng khắc chế gần như mọi loại độc vật và tà thuật do bà vú sử dụng. Nhìn thấy sinh vật kỳ dị do Tút Tim nuôi dưỡng, Pin cũng không khỏi kinh ngạc. Tút Tim thừa nhận suốt bao năm qua bà bí mật chăm sóc loài vật này chỉ để đối phó với tà thuật của bà vú. Thế nhưng không một ai biết rằng chính Pin cũng đã âm thầm luyện chế bí thuật của riêng mình. 24 năm trước, sau khi bị độc vật tấn công, bà buộc phải tự chặt bỏ một cánh tay để giữ mạng. Nỗi đau mất đi một phần cơ thể cùng sự oan khuất không thể giãi bày khiến mái tóc Pin bạc trắng chỉ sau một đêm. Từ một đại phu nhân quyền quý, bà phải nương nhờ cửa Phật, nhẫn nhục suốt 24 năm chỉ để chờ ngày trở về rửa sạch mối hận. Sau đó, Gwen kể lại toàn bộ chuyện xảy ra trong đêm chạy trốn năm xưa. Khi ấy bà đã sinh đôi, nhưng đứa con đầu lòng Patch vừa cất tiếng khóc chào đời đã bị bà vú của George cướp đi. Nghe đến đây, mọi người lập tức nghi ngờ Patch, người suốt 24 năm qua được nuôi dưới danh nghĩa con trai George, thực chất chính là máu mủ của Gwen. Tuy nhiên, họ vẫn chưa có bằng chứng đủ sức chứng minh sự thật. Đúng lúc ấy, Gwen nhớ đến người đàn bà điên từng xuất hiện gần khuôn phủ. Người này không ai khác chính là nha hoàn thân cận năm xưa của Tút Tim và cũng là nhân chứng đã tận mắt chứng kiến vụ đánh cháo hai đứa trẻ. Mọi người lập tức tìm đến hỏi chuyện, nhưng bà ta đã điên loạn suốt nhiều năm, lời nói lộn xộn, căn bản không thể thuật lại rõ ràng những gì từng xảy ra. Tút Tim biết năm xưa nha hoàn của mình bị ép uống một loại độc dược nên mới trở thành nửa tỉnh nửa mê. Vì vậy, họ quyết định dùng phương pháp lấy độc trị độc, ép bà ta uống thêm một loại dược liệu có khả năng trung hòa chất độc cũ. Thuốc vừa vào cơ thể, người hầu lập tức đau đớn quằn quại, toàn thân co giật rồi ngất lịm. Một lúc lâu sau, bà mới từ từ tỉnh lại. Lần này, ánh mắt không còn mơ hồ mà đã trở nên sáng rõ. Nhìn thấy Tút Tim đứng trước mặt, bà xúc động đến bật khóc, không ngờ đời này còn có cơ hội gặp lại chủ nhân. Nhân chứng duy nhất cuối cùng đã khôi phục thần trí. Có đầy đủ người biết sự thật, Gwen, Pin và Tút Tim quyết định đường đường chính chính trở về khuôn phủ để đòi lại công bằng và cốt nhục đã bị cướp mất. Trong lúc đó, tại dinh thự xa hoa của Khôn gia, đám người hầu vẫn đang bận rộn quét dọn như mọi ngày. Đột nhiên, một trận gió lớn thổi qua khiến tất cả phải nhắm mắt né tránh. Khi họ mở mắt ra, hai người đàn ông đã bước qua cổng lớn, theo sau là ba người phụ nữ từng biến mất suốt 24 năm. Sự trở về lần này báo hiệu lớp mặt nạ giả dối của George sắp bị xé toạc, không một gia nhân nào dám tiến lên ngăn cản. Sau 24 năm lưu lạc, Pin, Gwen và Tút Tim cuối cùng cũng có thể quang minh chính đại bước vào căn nhà từng thuộc về họ.
Những người hầu cũ nhìn thấy các phu nhân trở về đều mừng mừng tủi tủi. Thời gian đã khiến tất cả già đi, nhưng họ vẫn nhận ra những gương mặt quen thuộc năm xưa. Đúng lúc ấy, George và Beth từ trong nhà bước ra. George lập tức lấy danh nghĩa nữ chủ nhân, lớn tiếng ra lệnh đuổi 3 người phụ nữ kia khỏi phủ. Nhưng bà đã quên mất một chuyện vô cùng quan trọng, người được Khunthê đăng ký danh phận hợp pháp từ 24 năm trước chính là Pin. Đại phu nhân mới thật sự là nữ chủ nhân danh chính ngôn thuận của Khôn gia. Vì thế, dù George có quát tháo đến đâu, không một người hầu nào dám tiến lên động vào họ. Trong khoảnh khắc ấy, Gwen cũng được tận mắt nhìn thấy Pech, người con trai đã bị cướp khỏi vòng tay mình ngay khi vừa chào đời. Dù trái tim xúc động đến nghẹn ngào, bà vẫn chưa dám công khai nhận con, chỉ âm thầm gọi cậu ra ngoài nói chuyện riêng. Gwen vừa khóc vừa nói rằng Pech còn có một người em trai ruột. Tin tức bất ngờ khiến cậu sững sờ, nhất thời không hiểu nổi. Pech còn tưởng George đã bí mật sinh thêm một người con trai khác rồi giấu kín suốt nhiều năm. Ngay khi Gwen chuẩn bị nói rõ sự thật rằng bà mới chính là mẹ ruột của cậu, George bất ngờ xông tới, mạnh tay kéo Pech trở về. Sau đó, George bí mật ra lệnh cho bà vú chuẩn bị một số dược liệu và độc vật, quyết định ra tay trước khi bí mật bị phơi bày. Bà lén bố trí một cái bẫy trong phòng rồi tìm cách dẫn dụ Pin, Gwen và Tút Tim bước vào. Trước mặt mọi người, George giả vờ thân thiết, tươi cười đi lại xung quanh, trong lòng bàn tay lại giấu sẵn một lá bùa có khả năng bảo vệ mình khỏi tà thuật. Tút Tim vừa nhận ra cơ hội, định lập tức ra tay thì bị Pin ngăn lại. Đại phu nhân đã nhìn thấy lá bùa trên tay George và hiểu rằng tất cả chỉ là một cái bẫy. Đúng lúc ấy, George bất ngờ giả vờ khóc lóc, đẩy mạnh Pech sang một bên rồi giật mạnh sợi dây được giấu kín. Từ trên trần nhà, hàng loạt ổ chứa độc vật lập tức rơi xuống. George nắm chặt lá bùa bảo hộ, quyết tiêu diệt tất cả kẻ thù trong một lần. Nhìn thấy mẹ nuôi đẩy mình vào giữa hiểm nguy mà không chút do dự, đôi mắt Pech lập tức ngập tràn nước mắt. Cậu không thể tin người phụ nữ đã nuôi mình suốt 24 năm lại có thể tàn nhẫn đến mức ấy. Trong lúc hỗn loạn, Pin phát hiện trên người Gwen đang có một lá bùa khắc chế độc vật nên nhanh chóng giật nó xuống. Nhưng họ chỉ có duy nhất một lá bùa, hoàn toàn không đủ sức chống lại số lượng sinh vật đang tràn ra khắp căn phòng. Đúng lúc nguy cấp, Pin nhìn thấy chiếc móc kim loại treo bên khung cửa sổ. Bà lập tức ném lá bùa lên đó. Ánh mặt trời từ bên ngoài chiếu xuyên qua cửa sổ, phản chiếu lên lá bùa và khuếch đại sức mạnh của nó lên nhiều lần. Ánh sáng chói lòa lập tức bao trùm căn phòng. Những sinh vật độc đang bám trên người họ đồng loạt co giật, rơi lả tả xuống đất rồi nằm bất động. Tút Tim lập tức rút phi tiêu, nhưng Pech bất ngờ lao tới chắn trước mặt mẹ nuôi. Đúng lúc tình thế trở nên căng thẳng, tiếng người hầu từ bên ngoài vang lên, báo rằng Khunthê đã trở về. Tất cả lập tức chạy xuống tầng dưới. Nhìn thấy những người vợ tưởng đã chết nay cùng xuất hiện trước mặt, Khunthê vừa mừng rỡ vừa bàng hoàng. Những gương mặt ấy vẫn quen thuộc, nhưng thời gian 24 năm đã để lại trên mỗi người vô số dấu vết. Ông không thể ngờ rằng ở những năm cuối đời, mình vẫn còn cơ hội đoàn tụ với các phu nhân năm xưa. Tuy nhiên, mục đích họ trở về không phải để ôn lại tình cũ mà để vạch trần mọi tội ác của George. Trước lời tố cáo của Pin, Gwen và Tút Tim, George vẫn cố tỏ ra bình thản. Bà tin rằng tất cả chỉ là lời nói một phía, không ai có thể đưa ra nhân chứng chứng minh những chuyện xảy ra trong đêm định mệnh ấy. Nhưng George đã quên mất sự tồn tại của người nha hoàn từng bị bà vú đầu độc đến hóa điên. Giờ đây, người phụ nữ ấy đã khôi phục thần trí và đang đứng ngay trước mặt mọi người. Nhìn thấy nhân chứng sống, sắc mặt George lập tức thay đổi, ánh mắt không giấu nổi sự hoảng sợ. Ngay khi nha hoàn chuẩn bị kể ra chuyện bà vú cướp đứa con đầu lòng của Gwen rồi đánh cháo với con của George, một bóng người mặc áo đen bất ngờ lao vào. Bà vú tung một cú đá mạnh, đánh ngã nhân chứng xuống đất. Tiếp đó, bà vú mở chiếc bao mang theo, thả một sinh vật độc lao thẳng về phía người hầu đang nằm dưới đất. Nó chỉ cần cắn một nhát, làn da của bà lập tức chuyển sang màu thâm đen. Tút Tim nhanh tay phóng phi tiêu, ghim trúng con độc vật. Thấy mọi người gặp nguy hiểm, Khunthê lập tức lao tới ứng cứu. Trong lúc ấy, người hầu của Tút Tim đã trúng độc nặng, hơi thở ngày càng yếu. Bà là người duy nhất nắm giữ sự thật về thân thế Pech, nên trước khi nhắm mắt, bà cố gắng gọi cậu lại gần rồi dùng chút sức lực cuối cùng thì thầm vài lời bên tai. Không ai nghe rõ bà đã nói gì, nhưng sắc mặt Pech lập tức trở nên nghiêm trọng. Thấy nhân chứng đã không còn khả năng lên tiếng, bà vú cho rằng nhiệm vụ bịt miệng đã hoàn thành nên lập tức tìm đường tẩu thoát. Nhưng khi vừa lao ra ngoài, bà ta đã bị đám gia nhân bao vây. Những người này tuy không phải đối thủ của bà vú, nhưng số lượng đông khiến bà ta nhất thời khó thoát thân. Từng người hầu liên tiếp bị đánh ngã, còn bà vú tiếp tục lấy ra một loại độc vật nguy hiểm rồi điều khiển nó lao thẳng về phía Khunthê. Đúng lúc lão gia sắp bị tấn công, Tút Tim và Pin cùng chạy tới, sử dụng dược liệu đặc chế để khắc chế tà thuật của bà ta. Sinh vật kia lập tức mất sức, không thể tiếp tục tiến lên. Khunthê nhân cơ hội nhặt một vật sắc nhọn dưới đất rồi ném mạnh về phía kẻ áo đen. Cú ném đánh trúng chiếc mặt nạ, khiến nó nứt toác rồi rơi xuống. Khuôn mặt thật của kẻ đứng sau hàng loạt tội ác cuối cùng cũng bị phơi bày. Khunthê chết lặng khi nhận ra người áo đen bí ẩn không ai khác chính là bà vú luôn hầu hạ George suốt bao năm. Không còn mặt nạ bảo vệ, tà thuật bị khắc chế, bà ta nhanh chóng bị mọi người khống chế và bắt giữ. Trong khi đó, người nha hoàn xấu số đã trút hơi thở cuối cùng.
George vội vàng kéo Patch sang một góc khuất, hoảng hốt gặng hỏi người đàn bà kia đã nói gì với cậu trước khi chết. Dù George liên tục gặng hỏi, Patch vẫn nhất quyết giữ im lặng, không chịu tiết lộ người hầu đã nói gì với mình trước khi chết. Đúng lúc ấy, một bóng người âm thầm lẻn vào khuôn phủ, đó chính là Reed, người con trai út của Gwen. Cậu rút vũ khí, không chút do dự phóng thẳng về phía tứ phu nhân. Nhưng nhị phu nhân Gwen đã kịp phát hiện sự có mặt của con trai, bà bất chấp nguy hiểm lao ra chắn trước mặt George. Reed kinh hoàng nhận ra mình đã lỡ tay làm mẹ bị thương. Cậu vội vàng chạy tới ôm lấy Gwen, hối hả đưa bà đến trạm xá cấp cứu. May mắn thay, nhờ được chữa trị kịp thời, Gwen tạm thời qua khỏi nguy hiểm. Tối hôm ấy, Patch không ngừng nhớ lại những lời cuối cùng của người hầu. Trong lòng đầy rối ren, cậu tìm thẳng đến phòng George rồi hỏi, bà có thật sự là mẹ ruột của tôi không? Dù biết bí mật đã đứng trước nguy cơ bại lộ, George vẫn trơ trẽn khẳng định mình chính là người đã sinh ra cậu. Patch lập tức rơi vào trạng thái hoang mang tột độ, không biết nên tin ai. Người phụ nữ trước mắt đã chăm sóc cậu suốt 24 năm, từ lúc còn đỏ hỏn cho đến khi trưởng thành. Cậu không muốn tin tình mẫu tử ấy lại được xây dựng trên một lời dối trá, nhưng hàng loạt sự việc bất thường đang từng bước chứng minh một sự thật vô cùng phũ phàng. Sau đó, George bí mật đến nơi giam giữ bà Vú, định tìm cách thả bà ta trốn thoát. Nhưng bà Vú lập tức ngăn cản, bởi nếu mình bỏ trốn, Khôn The chắc chắn sẽ nhận ra George là người đứng sau tiếp tay. George không đành lòng nhìn người đã trung thành với mình suốt bao năm phải gánh chịu hình phạt, thậm chí còn đề nghị tự mình nhận tội thay. Nhưng bà Vú đã đưa ra một quyết định tàn nhẫn hơn. Bà ta muốn hy sinh bản thân để bảo toàn cho George, nên cùng chủ nhân dựng nên một vở kịch bắt cóc. Theo kế hoạch, bà Vú sẽ giả vờ khống chế tứ phu nhân rồi tìm đường trốn khỏi khuôn phủ, qua đó ôm hết mọi tội lỗi lên đầu mình. Nhưng khi kế hoạch không còn đường lui, bà ta lại yêu cầu George phải tự tay kết thúc mạng sống của mình để bịt kín tất cả bí mật. George cầm vũ khí trong tay nhưng run rẩy, hoàn toàn không thể xuống tay. Cuối cùng, chính bà Vú nắm lấy tay chủ nhân, tự mình kết thúc tất cả. Bà ta coi như đã hoàn thành sứ mệnh trung thành cuối cùng đối với người mình luôn bảo vệ. Sau đó, George mang rất nhiều hoa quả, vàng mã và hương nến đến tế bái vong linh bà Vú. Người từng thay cô làm vô số chuyện tàn ác giờ chỉ còn có thể nhận chút lễ vật từ cõi âm. Nhưng hương còn chưa cháy hết, George đã bị người của Khôn The gọi trở về. Lão gia triệu tập toàn bộ gia đình để tuyên bố hai chuyện vô cùng quan trọng. Trong một căn phòng khác, Pin đang chậm rãi trải lại mái tóc đen dày, cẩn thận tô đậm đôi lông mày và điểm son đỏ lên môi. Tút Tim cũng khoác lên người bộ trang phục kiêu kỳ, như thể hôm nay chính là ngày cả hai được tái sinh sau 24 năm sống trong lưu lạc và thù hận. Dù vẻ ngoài được trang điểm trang trọng, hình ảnh phản chiếu trong gương vẫn khiến người ta cảm thấy lạnh sống lưng, bởi phía sau sự trở về ấy là những trái tim đã bị oán hận làm biến đổi. Trước mặt tất cả mọi người, Khôn The chính thức tuyên bố chuyện thứ nhất, đại phu nhân Pin và tam phu nhân Tút Tim sẽ trở lại khuôn phủ, địa vị của họ vẫn được giữ nguyên như trước. Nhị phu nhân Gwen sau khi bình phục cũng sẽ được đón về đoàn tụ. Chuyện thứ hai là toàn bộ danh phận và quyền lực của George trong gia đình sẽ bị tước bỏ. Đám người hầu nghe xong đều mừng thầm, chỉ hận không thể mở tiệc ăn mừng ngay lập tức. Sau buổi tuyên bố, George lặng lẽ quay lại nơi tế bái bà Vú, định đốt nốt số vàng mã còn dang dở. Nhưng lễ vật vừa bày ra đã bị Tút Tim đá văng tung tóe. Mối hận của tam phu nhân đối với George đã ăn sâu tận xương tủy. George lập tức bị áp giải đến trước mặt Pin, buộc phải cúi đầu thừa nhận tất cả tội ác trong quá khứ. Đại phu nhân lạnh lùng truy hỏi liệu cô có từng dùng tà thuật và thủ đoạn hiểm độc để hại người hay không. Thế nhưng George vẫn ngoan cố, không chịu nói một lời, thậm chí còn chẳng buồn nhìn Pin. Thấy thái độ ngạo mạn ấy, Tút Tim tức giận đến mức bưng thẳng ly nước hắt vào mặt George. Nhưng tứ phu nhân vẫn ngẩng cao đầu, ánh mắt tràn đầy khinh miệt và không hề có ý hối cải. Tút Tim tiếp tục nói bóng gió về một người đã bị hại trong quá khứ, nhưng George dường như không hiểu bà đang nhắc đến ai. Những lời úp mở ấy khiến tứ phu nhân càng thêm nghi ngờ, rồi bất ngờ bật cười đầy khinh bỉ. Cô quay sang nhìn Pin và lạnh lùng nói rằng mình biết đại phu nhân cũng đang che giấu những chuyện mờ ám, đồng thời cảnh cáo bà đừng tưởng bản thân có thể bình yên quá lâu. Bị chạm đúng nỗi uất hận sâu kín, Pin lập tức nổi giận lao tới, bóp mạnh vào vết thương cũ của George. Trong khuôn phủ hiện tại, không một ai dám đứng ra ngăn cản đại phu nhân. George đau đớn đến mức toàn thân co rút rồi ngất lịm. Sau đó, Pin và Tút Tim bí mật bàn bạc bên ngoài. Đại phu nhân thẳng thừng tuyên bố muốn nhổ cỏ tận gốc, tuyệt đối không để George còn cơ hội sống sót và quay lại trả thù. Cuộc trò chuyện ấy vô tình bị Patch nghe thấy. Cậu hiểu rằng mẹ nuôi đang đối mặt với nguy hiểm thật sự, từ đó âm thầm đưa ra một quyết định lớn. Trước khi hành động, Patch đến trạm xá thăm Gwen, người mẹ ruột mà cậu vừa mới biết đến. Cậu hiểu rằng có lẽ mình sắp phải rời khỏi ngôi nhà này mãi mãi. Dù George không phải người mang nặng đẻ đau sinh ra cậu, Patch vẫn không thể nhẫn tâm đứng nhìn bà bị giết. Vì thế, cậu chỉ lặng lẽ nhìn Gwen như một lời chào tạm biệt, không nói rõ kế hoạch của mình. Tối hôm đó, Patch bí mật đưa George trốn khỏi khuôn phủ. Hai người nhẹ nhàng mở cửa, men theo bóng tối rời đi mà không biết từ xa đã có một ánh mắt lạnh lùng theo dõi từng bước chân. Kẻ đó tuyệt đối không thể để George dễ dàng thoát thân. Quả nhiên, hai người chưa chạy được bao xa đã nhận ra có một bóng người lạ mặt bám theo phía sau. George đang mang thương tích, hoàn toàn không còn sức chiến đấu.
Patch lập tức nhặt một khúc gỗ lao tới tấn công, nhưng dù bị đánh liên tiếp, kẻ áo đen vẫn không hề tỏ ra đau đớn. Chỉ sau vài hiệp, Patch đã bị đánh ngã xuống đất. Cậu vội rút một con dao nhỏ đâm thẳng vào cánh tay đối phương, nhưng lưỡi dao chẳng thể gây ra bất kỳ thương tích nào. Kẻ mặc đồ đen không ai khác chính là đại phu nhân Pin. Bà lập tức tung một cú đá khiến Patch văng xa, sau đó mở chiếc hộp bí thuật, chuẩn bị thả thứ bên trong ra giết cả hai người để bịt đầu mối. Patch chộp được một món vũ khí rơi dưới đất rồi liều mạng tấn công. Đòn phản kích bất ngờ khiến Pin phải lùi lại và tạm thời rút lui. Patch liên tục hỏi George người mặc áo đen vừa rồi là ai. Thực ra George đã nhận ra Pin từ lâu, nhưng vẫn giữ im lặng, không chịu tiết lộ nửa lời. Sau đó, hai mẹ con nuôi tiếp tục trốn khỏi nơi ấy, sống chui lủi bên ngoài. Từ cuộc sống nhung lụa trong khuôn phủ, George giờ chỉ có thể cùng Patch ăn rau dưa đạm bạc qua ngày. Trong khi đó, Gwen cũng nhận được tin con trai mình đã mất tích. Tút Tim lập tức phân tích rằng Pin gần đây có rất nhiều biểu hiện bất thường. Kể từ khi trở về, đại phu nhân dường như không còn là người phụ nữ hiền lành năm xưa mà đã biến thành một con người khác, lạnh lùng và đầy sát khí. Tút Tim nghi ngờ việc Patch mất tích rất có thể do một tay Pin sắp đặt. Gwen không muốn tin người chị em mình luôn kính trọng lại có thể trở nên độc ác. Trong mắt bà, Pin từng là biểu tượng của sự lương thiện và công bằng. Nhưng vì lo lắng cho con, Gwen quyết định tự mình điều tra. Bà lén lút đi vào phòng Pin lúc đại phu nhân vắng mặt, âm thầm lục soát khắp nơi để tìm manh mối khả nghi. Đúng lúc ấy, Pin bất ngờ trở về. Nhìn thấy Gwen trong phòng mình, bà lập tức lạnh giọng hỏi nhị phu nhân đang làm gì ở đây. Gwen nhanh trí rút từ trong áo ra một bức tranh thêu, giả vờ nói mình đến nhờ Pin chỉ dạy thêm về đường kim mũi chỉ. Nhờ cái cớ ấy, bà tạm thời vượt qua được tình huống nguy hiểm. Gwen không dám tiếp tục hành động lộ liễu vì sợ đánh cỏ động rắn, chỉ có thể bình tĩnh rời khỏi phòng. Nhưng ngay khi bà vừa quay lưng, ánh mắt Pin lập tức trở nên lạnh lẽo và sắc bén, chứng tỏ đại phu nhân đã bắt đầu sinh nghi. Không lâu sau, một gia nhân bí mật đến báo rằng họ đã tìm ra nơi ẩn náu của George và Patch. Nhận được tin, Pin lập tức chuẩn bị lên đường. Lần này, bà quyết tâm tự tay nhổ cỏ tận gốc, không để hai người có thêm bất kỳ cơ hội trốn thoát nào. Nào ngờ toàn bộ kế hoạch của Pin đã bị Tút Tim nấp phía sau nghe thấy. Biết đại phu nhân sắp ra tay với George và Patch, Tút Tim lập tức vội vàng đi tìm Gwen, dặn rằng khi Khun The trở về, nhất định phải đưa ông đến căn nhà hoang nằm ở cuối khu rừng. Gwen lo lắng hỏi bà định làm gì, nhưng Tút Tim tuyệt nhiên không chịu tiết lộ. Không ai ngờ đó lại là lời dặn dò cuối cùng của Tút Tim trước khi bước vào chuyến đi định mệnh. Đêm xuống, Pin cải trang thành người áo đen rồi bí mật rời khỏi phủ. Tút Tim âm thầm bám theo phía sau, giữ khoảng cách để tránh bị phát hiện. Khi Pin bước vào căn chòi hoang, bà nhìn thấy trên giường có một bóng người đang nằm bất động dưới lớp chăn. Ngay khoảnh khắc ấy, Tút Tim từ chỗ ẩn nấp lao ra phục kích. Tuy nhiên, Tút Tim nhanh chóng rơi vào thế yếu. Tút Tim nhanh trí nhặt sợi dây thừng dưới đất, quay mạnh nhiều vòng rồi quăng ra quấn chặt lấy hai chân đại phu nhân. Tút Tim lập tức xông tới lột phăng chiếc mặt nạ trên mặt đối phương. Khuôn mặt hiện ra đúng như những gì bà đã nghi ngờ, người áo đen bí ẩn bấy lâu nay chính là Pin. Bị vạch trần, đại phu nhân lập tức chuyển sang dùng khổ nhục kế. Bà nước mắt lưng tròng, kể lại suốt 24 năm qua mình phải sống trong cảnh tàn phế, mất một cánh tay, tóc bạc trắng và ngày ngày chịu đựng đau đớn ra sao. Những lời ấy khiến Tút Tim nhất thời mềm lòng. Nhưng trong lúc bà mất cảnh giác, sợi dây đang trói chân Pin cũng dần tuột ra. Đại phu nhân bất ngờ bật dậy, dùng đầu húc mạnh khiến Tút Tim văng xa rồi lập tức quay người bỏ chạy. Tút Tim quyết không để kẻ ác thoát khỏi tay mình, gắng gượng đứng dậy đuổi theo. Cùng lúc đó, Gwen đã đưa Khun The và gia nhân đến căn nhà hoang theo lời dặn, nhưng khi họ tới nơi thì không còn thấy bóng dáng ai. Pin và Tút Tim lúc này đã vừa truy đuổi vừa giao đấu, cuối cùng lạc đến một nhà kho đổ nát. Trùng hợp thay, George cũng đang cùng Patch ẩn náu ở nơi này. Đúng lúc Tút Tim chuẩn bị tiếp tục chiến đấu, căn bệnh đau đầu quái ác lại bất ngờ tái phát. Nhìn thấy đối thủ đã mất khả năng phản kháng, Pin lạnh lùng nhặt một khúc gỗ bên cạnh, trên đó đóng chi chít những chiếc đinh sắc nhọn. Dù trong lòng vẫn còn chút do dự, bà hiểu Tút Tim đã biết quá nhiều bí mật và bắt buộc phải bị diệt khẩu. Pin giơ cao khúc gỗ, chuẩn bị giáng đòn chí mạng xuống đầu Tút Tim. Nhưng ngay khoảnh khắc ấy, George bất ngờ từ trong bóng tối lao ra ngăn cản. Dù hai chị em từng căm hận và tìm mọi cách hãm hại lẫn nhau, tình máu mủ cuối cùng vẫn khiến George không thể đứng nhìn Tút Tim bị giết. George và Tút Tim mỗi người giữ lấy một cánh tay Pin, cố gắng khống chế đại phu nhân. Trong lúc giằng co dữ dội, lực kéo quá mạnh khiến cánh tay giả của Pin bất ngờ bị giật rời khỏi cơ thể. George cũng bị bà đẩy văng xuống đất. Tút Tim tiếp tục giằng lấy cánh tay giả, không ngờ bên trong cánh tay rỗng ấy lại cất giấu những sinh vật tà thuật cực độc. Ngay khi phần vỏ bị phá vỡ, một con độc vật lập tức lao ra, bay thẳng về phía Tút Tim rồi trích một nhát chí mạng. George vội vàng xông tới cứu em gái, dùng một cú đập mạnh nghiền nát sinh vật kia, nhưng độc tố đã ngấm vào cơ thể Tút Tim. Đúng lúc ấy, Khun The, Gwen và đám gia nhân cũng tìm đến nơi. Nghe tiếng người, Pin lập tức định bỏ trốn. Bà cúi xuống nhặt cánh tay giả, Pin liều mạng giằng ra, cuối cùng chỉ mang được phần cánh tay rời đi, còn ngón út giả bị bỏ lại hiện trường. Khi Khun The và mọi người bước vào, Pin đã kịp trốn mất.
tại hiện trường chỉ còn George bị thương và Túp Tim đang nằm hấp hối. Nhưng chỉ một lát sau, Pin lại thay đổi trang phục, giả vờ hốt hoảng chạy đến, dựng nên một màn kịch hoàn hảo như thể mình cũng vừa bị kẻ áo đen dẫn dụ tới đây. Bà còn bịa rằng có một người lạ đã tấn công mọi người rồi bỏ trốn. Không còn sức chống chọi, vết thương của Túp Tim ngày càng trở nặng. Chỉ sau một thời gian ngắn, Tam phu nhân trút hơi thở cuối cùng. Reed nhìn thấy người đã nuôi dưỡng và dạy dỗ mình suốt nhiều năm chết ngay trước mắt, lòng căm phẫn lập tức bùng lên. Cậu cho rằng George chính là hung thủ nên rút vũ khí phóng thẳng về phía bà để báo thù. Đúng lúc ấy, Patch bất ngờ đẩy một chiếc xe củi chắn ngang trước mặt George, đỡ lấy đòn tấn công. Hai mẹ con nuôi lợi dụng tình thế hỗn loạn, nhanh chóng chạy khỏi nơi này. Trước khi qua đời, Túp Tim đã bí mật giao cho Gwen một vật nhỏ mà không để bất kỳ ai phát hiện. Đó chính là ngón tay út bị gãy từ cánh tay giả của Pin. Sau đám tang, Gwen lặng lẽ đến trước mộ Túp Tim thắp hương. Dù trước đây hai người từng không ít lần bất hòa, họ vẫn đã cùng chung sống dưới một mái nhà suốt nhiều năm. Gwen quyết tâm tìm ra kẻ thật sự sát hại Túp Tim để người đã khuất có thể nhắm mắt. Manh mối duy nhất còn lại chính là ngón tay giả đang nằm trong tay bà. Trong khi đó, Pin tiếp tục lợi dụng nỗi đau của Reed để thao túng cậu. Bà treo kỷ vật của Túp Tim lên tường, ngày ngày nhắc lại cái chết thảm khốc ấy, khiến Reed không thể quên mối hận. Pin còn vu khống rằng George đã dùng tà thuật sát hại Túp Tim. Vì Tam phu nhân từng cưu mang Reed suốt nhiều năm, cậu lập lời thề nhất định phải báo thù. Một kết cục huynh đệ tương tàn giữa Reed và Patch chính là điều Pin mong muốn nhất. Sau đó, bà cho vẽ chân dung George rồi phát lệnh truy tìm khắp nơi. Chỉ cần loại bỏ hoàn toàn George, trên đời sẽ không còn ai đủ khả năng vạch trần bộ mặt ác quỷ của đại phu nhân. Không lâu sau, Pin phát hiện cánh tay giả của mình đã mất một ngón út. Lo sợ mảnh vỡ ấy trở thành bằng chứng, bà vội chế tạo một cánh tay mới để thay thế. Phần cánh tay cũ được Pin bọc kín rồi giấu sâu dưới đáy một chiếc bình hoa cổ trong phòng. Sau đó, bà quay trở lại mật thất bí mật, tiếp tục chuẩn bị thêm những độc vật nguy hiểm để săn đuổi George. Cùng lúc ấy, Gwen nhân lúc Pin vắng mặt đã lén đi vào phòng đại phu nhân. Bà lục soát từng ngăn tủ, từng góc khuất, muốn tìm xem ngón tay Túp Tim giao lại có liên quan gì đến Pin hay không. Khi gần như tuyệt vọng và định từ bỏ, Gwen bất ngờ phát hiện một chiếc bình hoa cổ được đặt ở vị trí đáng ngờ trong góc tủ. Bà mở nắp, lấy ra một vật được gói kín bên trong. Vừa tháo lớp vải bọc, Gwen kinh hãi nhận ra đó chính là một cánh tay giả, mà ngón út trên bàn tay đã bị khuyết mất một đoạn. Bà run rẩy lấy mảnh ngón tay Túp Tim trao cho mình ra đối chiếu. Từng đường nét và vết gãy hoàn toàn trùng khớp. Bằng chứng trước mắt không còn cho phép Gwen tiếp tục tự lừa dối bản thân. Người chị em từng đồng cam cộng khổ với bà suốt bao năm giờ đã trở thành một kẻ máu lạnh, tàn nhẫn chẳng khác nào ác quỷ. Trong khi đó, George và Patch vẫn bị đám tay sai của Pin truy đuổi không ngừng. Hai người cùng đường, buộc phải chạy vào một nhà xưởng bỏ hoang để lẩn trốn. Nhưng lực lượng của đại phu nhân đã nhanh chóng bao vây toàn bộ khu vực. Vì muốn bảo vệ mẹ nuôi, Patch quyết định tự mình bước ra, thu hút tất cả kẻ địch về phía mình. Chớ trêu thay, người xuất hiện chặn đường cậu lại chính là Reed, người em trai ruột mà Patch vừa mới biết đến. Thế nhưng Reed lúc này đã bị thù hận che mờ lý trí. Patch liên tục giải thích rằng George không phải người giết Túp Tim, nhưng Reed hoàn toàn không chịu tin. Trong mắt cậu, người anh trước mặt chỉ đang tìm cách bao che cho hung thủ. Bất chấp Patch hết lời thanh minh, Reed vẫn lạnh lùng giơ tay, tung đòn đánh thẳng vào người anh ruột của mình. Patch không hề phản kháng hay né tránh đòn tấn công của Reed, bởi cậu không muốn hai anh em ruột vì thù hận mà trở mặt tàn sát lẫn nhau. Dù đang bị thương, Patch vẫn dịu dàng đưa tay lau mồ hôi trên khuôn mặt em trai rồi khẽ hỏi, em thật sự không tin anh sao? Sự thật là vẫn còn một kẻ đeo mặt nạ khác đứng sau tất cả. Câu nói ấy khiến Reed sững sờ. Cậu lập tức rút vật nhọn đang cắm trên người anh trai ra, trong đầu nhanh chóng kết nối lại toàn bộ những sự việc bất thường đã xảy ra. Những lời kích động của Pin, cái chết đầy bí ẩn của Túp Tim cùng sự xuất hiện liên tiếp của kẻ áo đen khiến Reed dần hiểu ra rằng từ trước đến nay, mình chỉ là một quân cờ bị đại phu nhân giật dây lợi dụng. Đúng lúc ấy, Pin chậm rãi bước lên lầu. Nhìn thấy Reed không còn hoàn toàn nghe theo mình, bà vẫn ngoan cố phủ nhận mọi tội ác. Nhưng Gwen cũng vừa kịp xuất hiện, trên tay cầm ngón út bị gãy từ cánh tay giả của đại phu nhân. Bà tuyên bố đã lẻn vào phòng Pin và tìm thấy phần cánh tay bị khuyết đúng vị trí ấy. Đây chính là vật chứng Túp Tim giao lại trước lúc qua đời, từng đường gãy đều hoàn toàn trùng khớp. Biết không thể tiếp tục chối cãi, Pin lập tức thôi diễn kịch. Đúng lúc đó, George cũng lê thân thể đầy thương tích bỏ lên. Nhận ra tất cả những người cản đường mình đều đã có mặt, Pin quyết định một mẻ lưới tiêu diệt sạch tất cả. Bà lấy chiếc hộp chứa độc vật ra, chuẩn bị mở nắp, nhưng Gwen nhanh chóng vung một vật nặng đập mạnh xuống chiếc hộp, nghiền nát những sinh vật còn chưa kịp bỏ ra. Reed phẫn nộ phóng một vật nhọn cắm thẳng vào người Pin. Bà ôm vết thương rồi nhân cơ hội tháo chạy. Reed định đuổi theo nhưng bị Gwen ngăn lại. Dù đã tận mắt chứng kiến những tội ác của người chị từng thân thiết, nhị phu nhân vẫn muốn chừa cho Pin một con đường sống. Thế nhưng đại phu nhân không hề có ý định dừng tay. Sau khi chạy ra ngoài, bà tháo cánh tay giả, để lộ vô số độc vật được giấu bên trong, đồng thời đeo chiếc mặt nạ bảo hộ lên mặt. Khi mọi người vừa chuẩn bị dìu nhau rời khỏi nơi nguy hiểm, Pin đã đứng chắn trước lối thoát. Patch lập tức dũng cảm bước lên, bảo những người còn lại mau chóng chạy trước.
Sau một hồi giằng co, cú đá mạnh như búa bổ của Pin khiến Patch ngã gục, tạm thời không thể đứng dậy. Những người bên ngoài chưa kịp chạy xa cũng bị bà chặn lại. Nhìn người chị từng hiền lành nay biến thành một kẻ điên cuồng vì hận thù, Gwen đau đớn nói rằng Pin của ngày trước từ bi và lương thiện biết bao, nhưng giờ đây trái tim bà đã bị oán hận gặm nhấm đến không còn nhận ra chính mình. Những lời chân thành ấy khiến Pin nhất thời chùn bước, dường như suýt nữa đã hồi tâm chuyển ý. Nhưng đúng lúc đó, Reed lao tới để bảo vệ gia đình và phóng một vật nhọn về phía bà. Đòn tấn công ấy lập tức thổi bùng ngọn lửa căm hận trong Pin. Bà điên cuồng lấy toàn bộ độc vật trong cánh tay giả tung lên không trung. Những sinh vật kỳ dị rơi lả tả xuống vai và bám đầy cơ thể mọi người, khiến không ai dám cử động mạnh. George bất chấp nguy hiểm lao tới, hất đám độc vật khỏi người Patch rồi đẩy mạnh cậu sang một bên để che chắn. Nhưng ngay lập tức, hàng loạt sinh vật khác lại bám lên người bà. Reed cũng bị cắn, Patch không thể thoát khỏi sự tấn công, còn Gwen vừa định chạy tới cứu các con thì bả vai cũng bị một con độc vật cắn sâu đến tận xương. Trong số tất cả mọi người, George là người trúng nhiều độc nhất vì liên tục dùng cơ thể che chắn cho Patch. Chỉ trong chốc lát, tất cả đồng loạt gục xuống đất, hơi thở yếu dần. Nhìn Gwen đang thoi thóp, sâu thẳm trong lòng Pin vẫn dâng lên một chút đau xót. Nhưng mọi chuyện đã đi quá xa để có thể quay lại. Đúng lúc ấy, George gom chút sức lực cuối cùng, chụp lấy một sinh vật độc dưới đất rồi nuốt thẳng vào miệng. Sau đó bà bất ngờ nhào tới ôm chặt lấy Pin, phun toàn bộ độc dịch lên mặt đại phu nhân. Vừa hoàn thành đòn phản công cuối cùng, George liền ngã xuống và tắt thở. Pin trúng độc, đau đớn ôm mặt gào thét rồi vội vàng bỏ chạy, để lại những người còn lại nằm thoi thóp trên mặt đất. Không lâu sau, Hunthe cùng gia nhân chạy đến ứng cứu. Làn da của mọi người đã bắt đầu chuyển sang màu thâm đen, Patch gần như tê liệt toàn thân, còn Gwen và Reed cũng đang cận kề cửa tử. May mắn thay, nhóm của lão gia đã mang theo sách y thuật cùng loại dược liệu khắc chế tà thuật. Chỉ cần dùng sinh vật tương khắc làm thuốc, chất độc trong cơ thể có thể được hóa giải. Sau khi uống thuốc, làn da của Gwen, Patch và Reed dần trở lại hồng hào. Nhưng George đã bị nhiều loại độc vật cắn, độc tính lan thẳng vào tim nên không còn cách nào cứu chữa. Cơ thể bà từ từ phân rã, hóa thành bột phấn rồi tan biến thành một đống đất vô tri. Người phụ nữ từng gây ra vô số tội ác cuối cùng lại chết trong lúc dùng mạng sống bảo vệ đứa con không cùng huyết thống mà mình đã nuôi dưỡng suốt 24 năm. Trong khi đó, Pin chạy về căn nhà gỗ u ám, tự dùng phương pháp tương tự để áp chế chất độc trên mặt. Nhưng cơn đau quá dữ dội khiến bà nhanh chóng ngất lịm. Vài ngày sau, Hunthe cho tổ chức một tang lễ trang trọng. Di ảnh của Gwen cùng hai người con được treo lên, hương khói bao phủ khắp gian nhà. Tuy nhiên, tất cả chỉ là một màn kịch được dựng lên nhằm giăng chiếc bẫy cuối cùng, dẫn dụ Pin xuất hiện. Quả nhiên, đại phu nhân lén lút tìm đến. Đứng trước di ảnh Gwen, bà vô cùng đau khổ và dằn vặt, hoàn toàn không biết tang lễ này chính là cái bẫy dành cho mình. Ngay khi Pin bước vào giữa linh đường, những người phục kích lập tức xuất hiện. Gwen cùng hai con trai Patch và Reed đều bình an bước ra. Biết mình đã rơi vào mai phục, Pin không chút do dự mở chiếc túi mang theo rồi ném vô số độc vật xuống đất. Một đàn sinh vật kỳ dị khổng lồ lập tức bò về phía mọi người. Nhưng đúng lúc ấy, những dải vải chấn yểm từ trên trần nhà đồng loạt buông xuống. Ánh sáng chiếu qua những lá bùa, khiến đàn độc vật bốc khói rồi nhanh chóng tan biến. Reed lập tức lao lên định bắt giữ Pin, nhưng võ công của cậu vẫn chưa thể sánh với bà. Patch xông vào hỗ trợ cũng bị đánh bật chỉ sau một đòn. Reed liền phóng vật nhọn cắm thẳng vào vai đại phu nhân. Trong lúc mọi người châm lửa thiêu sạch đám độc vật còn sót lại, Pin ôm vết thương bỏ trốn. Vì quá bận dập lửa, không ai kịp nhận ra bà đã thoát khỏi linh đường, chỉ có Gwen quyết tâm đuổi theo. Hai người từng là chị em tốt, từng đồng cam cộng khổ và bảo vệ nhau giữa vô số âm mưu, giờ đây lại trở thành kẻ thù không đội trời chung. Gwen chân thành khuyên Pin hãy buông bỏ hận thù, quay đầu vẫn chưa quá muộn. Nhưng đại phu nhân không hề muốn dừng lại, từng bước ép nhị phu nhân vào đường cùng. Dù bị uy hiếp, Gwen vẫn không nỡ ra tay với người chị mình từng hết lòng kính trọng. Bà chủ động buông vũ khí phòng thân xuống, vừa khóc vừa cầu xin Pin hãy cùng mình trở về. Theo Gwen, mọi sai lầm vẫn có thể dùng tình thân và sự tha thứ để bù đắp. Nhưng Pin lại rút ra một chiếc hộp, dường như chuẩn bị tung đòn cuối cùng. Ngay khi bà định mở nắp, Gwen theo phản xạ hất mạnh chiếc hộp sang một bên rồi vô tình đánh trúng đại phu nhân. Pin ngã xuống, nhưng trên khuôn mặt lại hiện lên nụ cười nhẹ nhõm. Gwen không hề biết rằng Pin đã cố tình để lộ sơ hở. Bà không muốn chết dưới sự phán xét của pháp luật hay bị kết liễu bởi một kẻ xa lạ, mà muốn mọi chuyện kết thúc dưới tay người chị em mình từng yêu thương nhất. Khi Gwen mở chiếc hộp ra, bên trong hoàn toàn không có độc vật. Thứ duy nhất nằm đó là một chiếc khăn tay cũ, chính là món quà do Gwen tự tay thêu tặng Pin từ rất nhiều năm trước. Hóa ra dù đã bị thù hận biến thành một con người đáng sợ, đại phu nhân vẫn luôn giữ gìn kỷ vật của tình chị em trong suốt 24 năm. Đúng lúc ấy, Hunthe hớt hải chạy tới. Tâm nguyện cuối cùng của Pin là được nhắm mắt trong chính ngôi nhà từng thuộc về mình. Bà thừa nhận đã lầm đường lạc lối và gây ra quá nhiều tội ác, giờ chỉ mong có thể ra đi thanh thản trong vòng tay lão gia. Trước khoảnh khắc sinh tử ly biệt, Hunthe rơi nước mắt và cuối cùng cũng tha thứ cho bà. Pin chút hơi thở cuối cùng bên những người từng là gia đình, khép lại cuộc đời bị hận thù nuốt chửng. Sau khi mọi sóng gió qua đi, Gwen cùng hai con trai chuyển về sống trong dinh thự Khôn gia.
Patch và Reed từng bị kẻ khác xúi giục, suýt trở thành kẻ thù tàn sát lẫn nhau, cuối cùng cũng ôm chặt lấy nhau và hóa giải mọi hiểu lầm. Hai anh em trở về bên người mẹ ruột đã xa cách suốt 24 năm. Cả gia đình cuối cùng được đoàn tụ sau những năm tháng chìm trong âm mưu, tà thuật, phản bội và báo thù. Câu chuyện gia tộc đầy máu và nước mắt khép lại bằng sự hy sinh, lòng tha thứ cùng một cuộc sống bình yên mà họ đã phải đánh đổi gần như cả cuộc đời mới có được. Cảm ơn tất cả mọi người đã dành thời gian theo dõi video. Nếu thấy hay, đừng quên nhấn đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé. Tạm biệt và hẹn gặp lại mọi người ở những nội dung tiếp theo.